常識を覆すチームペーパーレックス。その混沌としたアプローチの中心には互いへの信頼という強い柱が立つ。Vamos. Hello anh em. Ít co mà buồn ngủ quá luôn. Hello Trường Phạm, hello Hưng, hello Milo, hello Esports too soon. But a lot of things changed. Thôi tắt mẹ nhạc đi. Không có tiếng ông ơi, tại vì nó đang có nhạc dính bản quyền á nên mình không bật tiếng. Chiều nay em còn thi một môn, chiều nay anh còn tập địch mẹ 5 map. Thì anh vít, 25 em bay anh vít ạ. Cảm đâu, vừa ngủ dậy chứ. Các bọn nó có quay media nhảy không nhỉ? Thấy bảo có một ngày làm media anh ạ. Em không biết. Bọn em cũng phải chụp ảnh ở, thấy bảo là phải chụp ảnh hay là làm cái gì đấy với cả Riot ở Sing này nhưng mà không biết đến gì cả. Nhìn mệt dậy anh trai. Không mệt mới lạ luôn á. À, mày 4 rưỡi ngủ, 10 rưỡi lại dậy. Watch party. À, ngày nào cũng chạy tử phải đến nịt mà mày hơn 12 tiếng. Hello em Linh.
Anh ăn sáng chưa? Chưa bạn ơi. Mình chưa làm gì cả. Mình mới dậy đánh răng rửa mặt tập thể dục. Mình chưa làm được cái gì cả. Mới vào nhẹ tổng sơ đồ trên 2,5 map xem cho sướng mắt. Làm gì làm, nhưng mà nếu mà có thắng hay thua thì đừng chửi player là được. Ở đây bọn mình không thích nhìn chửi player cho lắm. Tay nghe xịn đấy. Đúng rồi. Potter này trước bắn set go chuyên nghiệp cho team CLG rồi phải. Either which way, because each Kiếm đồ ăn anh em ạ. Em Linh thôi. Cái lồn đi nhỏ. Hello Zaret. Anh Công Anh ơi, bên em đang có chương trình chào mừng ngày báo chí Việt Nam 21/6 nên có được mức chiết khấu giảm giá 54% cho gói combo 5 báo VIP đưa tin về công việc sự nghiệp và thương hiệu của anh. 5 báo gồm Year One, đời sống pháp luật, người đưa tin, văn hóa và phát triển, gia đình, tặng 15.000 lượt theo dõi trên trang cá nhân, 15.000 lượt theo dõi trên fanpage. Vì bên em đang chạy chương trình nên các khách hàng chốt làm trước ngày 17/6 được ưu đãi tốt nhất ạ. Mấy cái gói booking kiểu book báo ấy mà anh em. Hỏi được nào mấy cái kiểu booking gọi là gì nhỉ? Chạy bài quảng cáo cho KL trên báo à? Thiếu gì? Tiếc quá, mình lại không phải KL. yeah, but Loud coming in Let's with go. the benefit of a couple of days to watch some games. I've got my on fracture here is where EG ran away with the protocols game. This utility synergy constantly catching DRX off guard. Do they get away with the same thing here versus Loud? That's the question, Demon. One already dealt with. Aspas perfect Kinh start. vãi luôn. Boostio, no opportunity to really trade much off that. It's already cut down in numbers. You're looking for some sort of flex back in from Dish. The timing's great for Boostio there. They need to flood out now. You need to get that pressure building from Dish. They try and get to the site. The underhand flash was pretty good from Sadak, but they should still be able to get the plant here. Will do. Sadak not spotted on the boombot though. Jorgamo does have a deep position towards spawn, but that's there. Gardner, Jorgamo. No idea. Yeah, no idea because of the boombot. You're absolutely right there. That's a little devastating for them. Sadak can be grinning it. Yeah, what a shot! Com needs more though. Dark goes out by a couple of seconds. Let's get to challenge. Ethan overwhelms. And now it's just Dewey's. That young gun made a name for himself on this map not too long ago. But can he find these final two? Low HP, yes, but the time is already ticking. Com, heroic performance from the site there as well. Kept them in that round. Beautiful recovery. Rõ ràng Liquid mày mạnh hơn rồi không? After losing D1, probably the most pivotal member of this composition in terms of going for a set execute here on the pistol. Fantastic stuff from Com to flip this back in their favor.
And the fault line sets him up for success. And statistically, we have to know how many of these pistols EG are winning, how many. Nhìn mà mày vẫn cứ là Aspat và khẩu Frenzy, ác mộng vãi lồn luôn. Đéo hiểu nữa. Thề luôn, khẩu Frenzy trên tay Aspat này cảm giác như kiểu đi con mẹ mày x2 công lực kìa. Ảo vãi lồn, nó bắn ảo vãi lồn luôn. You have to remark and note that regular season run coming into this. They were near on infallible the way they were playing. Absolutely monstrous. So I wonder if EG has that same sort of freedom. Here we see very light investments, less just a little sheriff, frenzy with Aspas. We'll see if EG can keep this clean, keep methodical, go through that protocol list. ZOWIE actually isolated here with. And these are. Paranoia sent through, but no follow-up just yet. Surprising, no one tried to shut down that. That felt like a really good chance, but it's less to find Boostio. So first bit of chip damage done, successful for Loud here. Any more to come from it? Slight upgrade. Les did get tagged up down to 30 HP, but Bulldog in hand. ZG looking to navigate their way towards A site. Loud. Hello, I'm back. Have the reading on the timing, yeah, especially with a lot of freedom to Les. Is he going to take the rope? He's actually getting behind them. Yeah, but the timing, they actually might be able to keep it towards A main, but again, he will have an opportunity to this. They are Cả going to mid take a couple nghe. of seconds to get that Super fan utility luôn. down close, smokes towards the A site. Yes, you're going to have one put back by Tuis, but that's fine. The flank may have lost a little bit of its Đợi mình punch tí to it ha, because mình they're still order moving đồ ăn both cái. one. They've all opted to basically sit on site, excluding one. That's Demon One here. Stunned up, tries to fall away, find a safer position. Loud and knocking at the door now. Stunned to follow. He's in danger, needs some help. Ethan can't do it. Aspas is there. Loud trying to get dangerous here. Demon One! Shot and a half! This guy is monstrous! Thề luôn, đi mẹ thằng này. That got so dangerous. Thằng này bắn Agadin, thằng này bắn Agadin ảo cực luôn. Thằng này bắn Agadin toàn một táp vào mặt, bắn vãi lồn. How is he not dead here? That's ridiculous. Lồn này bắn Agadin kinh vãi lồn luôn, mình nói thật. Đi mẹ mày nhá. Cứ half buy với cả bonus là nó bắn Agadin, nó bắn toàn mặt luôn. Đéo tin được. So well handled. Old progress-wise as well, Com's pretty close by to his. I mean, Demon One not a million miles away. Aspas very close by. Now into the bonus, we have seen statistically EG doing very well here. This one, not going to have as much punch to it. So I wonder if there's a plan in mind that they can maybe hit here. But Loud, let's have a little look as to what they're doing as well. I mean, Boostio on the Sheriff, they obtained the Hunter's Fury as well. And 3 rifles to work with here, though. So they're bringing a couple of SMGs in, Lauren. This is an opportunity to potentially stack up. Especially if they lean towards B, where Loud only have 2 players positioned right now. If they play the trades, this is Em không để ý thấy cái back nữa. Sadak though. Probably the first one to really feel that contact coming through. Does have less by his side. 3-play stack over towards 8. Will take a second or two to come into any sort of effective range. And tower controls there. So, speaking of the ult, noted it earlier, Com's going to send it, and it's actually Boostio to find Sadak. Okay, talking about on the site, light work towards Les, and Mike, this is gorgeous to watch. Like I said, they actually identify Set up, đéo bao giờ chạy được. Đéo bao giờ chạy được. Aspas and Cong Anh need to find something here, but Boostio stands his ground. Okay, surely not. No more. What? This is genuinely a treat to watch. These bonus conversions, this is gets a full buy from Loud. Note that. This isn't just an eco. This is nothing like the sword. They got 5 standing. They got upgrades galore, and Tuis is on 24 HP. He's dead. EG. Flawless. There's the Prime Gaming Flawless. And that is a call to attention for Loud. They got to wake up. This is so beautifully set up as well. The Nano Swarm, the Paint Shell, the Aftershock, and then the Hunter's Fury on top of that, poster behind it. EG don't even need to take contact towards Arcade here. The utility combination forces Loud a little deeper. You see here, Sadak just has nowhere to go. That is a brutal take towards tower. Wow. What a huge tool to have at their disposal. And how are you meant to be comfortable in tower ever? It's... Again, this is invested from so deep as well. Loud can't aggress onto this. And it's a very short list of those who've pressured Loud, who's taken maps against Loud, and EG are one of those teams here. Very exclusive list. Some of the best that we've seen throughout Valorant thus far, but converting it into a win is a different thing altogether. This is map 1. EG have done statistically what we've been discussing them being exceptionally good at so far. Now, can Loud get a little dangerous? Yes, they can. That's a rifle recovered and a player isolated, and they've read this correctly. Expecting that flex from the other side of the map now, over towards 8. Smoke does go in, but EG looking to disrespect that. They're straight on through. Aspas does pop the ult though. He's a scary man. There's
no second layer to this right now. It's just Aspas on site. He goes 1 for 1. Ethan will find it. Surprised no one tried to back him up a little bit, maybe put their life on the line to try and facilitate something. But speaking of that, life on the line, Com, just a perfect positioning here to make them so uncomfortable. Yes, there's still 3 alive for Loud, but Com's position is maintaining so much area of this map. Thành bại tại Com này. Gonna find it hard to back away from this Nếu now, mà so Com get chết isolated. thì Lao thắng, mình nghĩ thế. Two sheriffs in his teammates' hands. Stunned. Con nào cũng lớt được mà, cái chính là phải có giao tiếp. Loud maybe just gonna look for a couple of exits here. Xong rồi, 4-0 rồi. Jogo will find Dewies and less. How much more damage can you get? 2 more potential victims. Com's just going to play the timing, doesn't need to overdo this. And it should be hard for Les to really connect something clean here. Yeah, okay. EG navigating the threats in that round. 4-0. Getting a little bit Khởi đầu quá đẹp cho EG. That's much closer. So, 4 on the board for 4-0 cho bên Công nữa. Nhưng mà bên Lao đéo có Sentinel nên là bên thủ khổ cũng đúng. Loud need to answer back early on in this half. Yeah, I think if this one gets completely taken away from them, I'm wondering when that timeout hits. Could be Again, round 3, they played it very passively. As soon as they got rifles on the board, it was a lot of space conceded to EG. And like we said, the investment of utility in the ultimate was so deep. There's no answer back in for Loud there. Okay, gearing enough steps, that paranoia is going to send most of EG scrambling. Les trying to buy some time. He's got Dewies by his side as well. This is very nice. And the crunch is on the way. It's just murder of Dish. Beautiful from Loud. Stunning shutdown of that. And Ethan's got nothing to say about the matter. That's the response they needed. And it was clear. And we'll chip away, force a full repurchase here from EG. Should still be protected though in terms of the buy behind this. Nhưng mà giờ tiền nó không phải vấn đề với EG. Chỉ là EG có đi mà mới tận dụng được cái số tiền này không thôi. Nhưng mà round là đẹp cho Lao rồi, 5 súng sống nguyên, rất là nhiều tiền. Tránh việc bị reset tiền. Rolling Thunder lockdown, 1 away from orbital strike 2. The 2 off the showstopper as well. Yeah, wow. On the other side, TP's there, not as influential. Couple only 1 away as well, less, not too far off, but looks like Loud really prioritized taking space here. North side is giao lỗi. Đâu ra đúng rồi, sao chúng quên. Nhìn nhầm bên anh em ạ, buồn ngủ vãi lồn mà. Nhìn nhầm arcade với B-main. Biết team địch có anti, chúng ta chiếm arcade trước. Ethan từ set goal các bạn. Trong round này retake khó vãi lồn mà. Cái tường có chịu không? Cứu cả team luôn. This is beautiful to watch. And Loud getting no access back towards this site after that perfect pinch towards the north side. There's nothing to be had. A little overzealous. Cái gì sống kìa? But it's all effective trades. Ethan still holding so much space here. Les trying to do the dance with him, and he actually has the better moves too. He's now closing on in. The time's been ticking this entire fight here. Overwhelmed, Les does well, takes down Demon 1. No. They got a check on this man. Boostio, Com, dive in, take down Dewies. And Les knows the round's done. He's got to get out of there. Com and Boostio keep themselves standing. Com better be ready. Hello. Bye-bye. Com caught napping a little here, but EG happy enough with the round. I mean, this is a beautiful setup. The read is perfect from Loud to come through, pinch on the north side, remove that second wave, I guess, to the lockdown and execute. But the response from EG is beautiful. You can see Jorgamo screaming for the Rolling Thunder to be sent through, and it sets him up to find 2 massive kills. Before Loud have even got a chance to even take back the space in arcade behind the lockdown. Time out. Very nicely done. Quick, Ngô Công Anh. Cái màn BenQ thầy đang xài ngoài chơi game FPS ra thì làm mấy cái ổn ca thầy. Cả mid nghe. Chung là với mình thì mình thấy màn này ổn. Tại vì mọi người cứ bảo là màn BenQ màu xấu ấy. Tại mình cũng chưa dùng mấy màn khác bao giờ nên mình cũng không nhận để nhìn thấy sự khác biệt. Nhưng mình không biết nữa. Nhà vua đang lấy sức, đợi tí. Chợp mắt lấy sức phát.
Again, Nhớ phải ăn cái lồn gì. they feel like they're slightly behind the curve at this point. I want to see them activate a little more here, get a grip on the game, bring EG back to heel. Investment out here, but no swing from Loud. I guess the fault lines trade off here. And a slow start to the round coming out of the timeout. Deep progress, yes. It looks like a paranoia set up here from TwoEase. Actually sent here on the back of the drone. So popped a little early. And that feels like a win for EG, honestly, to bait that out here and almost get a feel for the set piece or what Loud were trying to accomplish here towards A main. It wouldn't surprise me if Less and Sadak give up a little bit of sight here. Wait for those three players to actually set up and come through and flank if the execute onto B does come, Lauren. Yep. So EG will have the green light towards the site. May get a little bit of pressure on the cross, but they should be there. There it is, Smokes. And a quick hit. So Jorgamo's going to get there. The strike comes down, clears out tower, but Jorgamo connects towards Less. Sadak with a great trade, and they haven't fully accessed the site. Look at the flank, it's on the way. This is where the danger's going to come in. Busio seems all too aware, but the stun's in. They're in danger. Loud now closing them down. They don't have any safety to fall back to. So they take the fight, and that's perfect positioning. Punishing two. Cowan's in there, but Bắn vãi lồn. He's still alive. A 1v2. He's got to know where Sadak is. TwoEase maybe a little bit harder to pin down. He's only got 14 seconds to find this. How much does he get? Jump spot, spots one. It's not a comfortable plant. He's gonna get it down for now. Như thế các bạn nhá. Respect this man. A danger! A danger through! Demon One is in the server. A little absent through groups, but playoffs, he has appeared. That is disgusting. That is actually disgusting. Roll it back to me right now. Because this, I thought this was wrapped, Mike. I thought this was wrapped. It should be. I mean, you can see Loud set up. Even at the first smoke being invested, Loud look to execute this flank. What on earth? You got a smile from Ethan, that's saying. Không, mình đang bảo thề với các bạn luôn đấy là sau khi tập với mấy cái team kiểu tất cả các team này xong ấy thì cái cảm giác như kiểu mà êm deep nhiều nhất đấy. Cái kiểu mà êm kinh nhất đấy là mấy thằng Loud này. Chứ còn về mấy cái team kiểu Mỹ như kiểu EG này hay là kiểu NR Energy ấy, thì mình đánh giá là kiểu tactic nhiều hơn là tay ấy, kiểu vậy. Vừa mới nói xong. Nhưng mà có những thằng nó êm kinh thật, như kiểu Demon One thì mình nói rồi đấy. Nó bắn Guardian, nó bắn khắc lồn, nó bắn Vandal, toàn mặt. Toàn viên. Big gap here for EG to exploit. No command popped as well, so they almost get confirmation of further presence by Loud. Find themselves a free plant, have the Hunter's Fury as well to work with here, and an Aftershock, so if they go for a plant where they can play off both. Cảm giác mà mình nhìn cái map fracture của cái drone của con Sova trông nó sượng vãi lồn, đéo hiểu vì sao. Lots of question marks on the re-hit here through A main. Nên nâng Ion Vandal hay Synchronicity. Sheriff em ơi. Sheriff đáng hơn. He's just posted up on this. Okay, gonna slip back here enough. So Concord just in the middle of no man's land. That's a lot of presence there for Ethan. He's got to be careful. Sai rồi. Crossfire maybe with Jorgamo. Phải spam chứ anh Ethan ơi. Jorgamo forced to commit to the site. It's Loud working their way back in. Gorgeous clear. Chơi game vãi lồn. And Jorgamo just trying to live behind that smoke. Spots out. Chơi game vãi lồn luôn, mình nói thật luôn. Nói thật các bạn luôn, chơi game vãi lồn luôn. Chơi game cái team Loud nhá, cảm giác thằng đéo nào cũng có thể giết 3/4 luôn đấy. Mình nói thật với các bạn. Chơi game bọn này bịp cực. Mấy anh Lao là chơi game bịp vãi lồn luôn. Loud preemptively rotate away from this, or at least one. Tuy với cả các Kazin nó vào mấy giải còn gì, 2 giải ở đâu còn mới nữa. Nó bắn 2 giải còn gì nữa. Trên đấy bọn nó anh bắn server Tokyo ạ. Không em ơi, thường là bắn server Hồng Kông.
Loud's numbers were weakened ahead of that flank even coming. Bắn server Hồng Kông thì mấy team ở Master bắn sẽ rơi vào tầm khoảng 50 ping, còn bọn Anh sẽ rơi vào tầm 40 ping, 35 đến 40 ping. Còn những cái bọn hãm lồn thì chúng nó sẽ đòi sống chết bắn server Tokyo thì chúng nó 12 ping, còn bọn Anh 80 ping. Những cái trận đấy thì bọn Anh phải thắng con mẹ chứ mày đi bắn đấy mà bắn lấy cho nhanh đi. Ôi trông kìa. Ôi, gì đẹp ấy. And now down to 3v2 numbers in Ôi, favor of Loud một now. máu. On Jorgamo, this is so much to ask of him. He can't quite get the control. Oh, a valiant attempt. Phải lộn thằng Breach một máu, bắn toàn mặt. Standing on 19 HP is the one to do it. This is getting bloody now between these two. Yeah, and Loud looking to get ahead of the curve actually here with the pre-take on the back of the spike being tapped. And you can see just how chaotic the exchange is here with utility and ultimates being dumped towards site. Tạm cho anh em đang xem cho xin một like được không ạ? Chạy KPI buổi sáng có được không ạ? There's not really taking much investment in terms of utility for EG on the way in. Loud are happy to concede this space if they don't get some tangible information to start. Team mình á, team mình là của server của khu vực Sinh bạn này. Em nghĩ mức like nâng từ 500 lên 800 là hợp lý thôi em ạ. 500 thôi. Mình phải vừa phải thôi. Something once again though. CEG pistols to bring into this. Three sheriffs, a couple of frenzies to maybe run someone down. Well, they might have had the orbital strike set up there, but maybe no confirmation on the stun or. See if Busio gets the timing right to maybe punish some of these players. Just going to be working towards his ult as well. This is just going to be a round of trying to get towards his ult. Thằng Busio này di chuyển khéo vãi luôn. Vậy thật luôn. Cái việc mà chơi Killjoy ấy xong rồi đi lẻ của mình đấy, cái việc mà đi lẻ được cái map này thôi ấy, đã là một cái khéo vãi lồn đấy, mà nó đi nãy giờ nó không chết đấy. Thằng này đi khéo vãi lồn. Bây giờ lùi về bắn thì tech B rồi đấy, biết rồi đấy. Cũng địt mà ngửi thấy cái mùi gì đấy rồi đấy. Pro player. Thính vãi lồn. That's the ult invested to Boombot going to get dealt with. He should be on red alert here. Sadak, there's nothing to deny the cross, so he can watch this one. They actually make it through Ethan. That was risky as hell, but he's going to make it there. Plant's going to go down. How much can they hold back here? Keep in mind they only have that one rifle with Demon One, but maybe in his hands. Khéo vãi lồn. It might be enough this time. Scurrying away. Thắng luôn. Demon One's going to catch Kalanzine. And the flag from Busio. It's huge. Oh my god. Khéo vãi lồn. They had nothing but sheriffs, odds and ends, and one recovered rifle. And it's Aspas, one of the world's greatest, chasing down 4 players now. He's being given nothing, Mike. They're giving him no quarter now. Just rifle in hand, but time ticking away here. Gonna find it. What a ridiculous read. The adjustment here on this B site here, they know that Les and Sadak are respecting it. They're giving it up. They're waiting time for this back line to be flanked. And the response here is the bolt line comes through, and Jorgamo finds it with the showstopper. Such a beautiful switch up. You can see Busio even relaying that information. He was like, yeah, I'm good for 2 potentially here. The orbital strike buys more time. Beautiful investment here from EG. I love the tiny switch up here. Rồi vẫn dùng patch cũ. In that spot is going to command a response. Now they've broken the buy of Loud, so you're looking at what they've got as sheriffs and a guardian. So stacking out towards B. I want to see if EG do go for a fact-finding mission of their own. Make sure they don't fall to this because we've been seeing this aggression, and Aspas is closing in. That's the first. Ôi, ý thế. Let that get too out of hand. Sao không có smoke xa cho Aspas nhỉ?
Maybe Loud are going to do it right back to him. A little bit more to this fight, but not a great deal. And then just going to slip away. They've done the damage. Để Asphalt bị bắn liên tục ạ. Strange here to see that. Đấm liên tục vào mặt. On the other side of the map, but no smoke to come through to block off that angle just at the backside of tree to really truly isolate that first player. Guardian and Sheriff to work with here. Shock đạt. Shock đạt. Yeah, I'm looking at Les as well. His timing is going to be interesting. He decides to get a little more. Đấy, mình nghĩ vừa rồi đó là bài đẩy của Lao á. Nếu mà đã xác định làm bài đẩy ấy, thì mình nghĩ là phải chuẩn bị sẵn để còn smoke nhé. Chứ còn đẩy chay như thế không dùng smoke thì khó cho Asphalt lắm. Tại vì Asphalt là người có thể thắng round đấy cho team mà. Cái anti của Neon khỏe lắm. Thắng được. Ethan 2 viên, Com 1 viên. 1 viên thật, nhưng mà là 1 viên vào đầu. Làm 2 luôn. What the fuck? And they get past those threats, but that was stormy waters. Loud got super in their face. Com is playing so confidently here. The ping on the recon, and he's running knife out towards tower to charge down that kill. It's ridiculous. And yes, in this round, Loud take the initiative. Lồn com này bắn map Haven ấy, địt mẹ mày y nguyên luôn, copy y con mẹ mày nguyên Sova Odin của mình luôn, cay vãi lồn mà. Ta lại phải địt mẹ bắn cho hiểu Sova deep, địt mẹ Odin deep là như nào. Vãi lồn vào, tự nhiên round thứ 3 nghe tiếng Odin ạ. Trước thì địt mẹ mày Mapper bị lồn 4 second cướp học lỏm Odin. Giờ thêm ông com này nữa. Có vẫn bật 4/3 mà. Nhỉ, vòng này còn đánh thua không nhỉ? Hay là thua luôn nhỉ? 93 rồi. Còn đánh thua à? Thế bảo sao thua vẫn cười tươi á, cười tươi ăn ảnh vãi lồn. Đi. Less than 2, he's that flank being noted. Ethan super heads up. Still looking towards it, just sitting out that traditional angle tucked into. Tắc trúng luôn. On this one, he wants a bit more. He's out for blood frenzies and upper, and Ethan seals it, signs it, delivers it. EG. What a goddamn half. Beautiful reaction as well from Ethan. He actually gets into the backside of underpass, actually all the way past arcade. Loud leave the back door open, and the rolling thunder posted through. Results in a kill and leaves that B site once again on a platter. Lồn tập team và team Lao buồn cười không? Tập team với team Lao là buồn cười vãi lồn luôn. Bọn mình tập 3 map. Từ map 1 luôn. Thằng Les ấy cứ kiểu giết được ai trong team mình ấy là sấy xác, cười vãi lồn. Thế địt mạnh à, mà từ lúc đấy bọn mình cứ giết thằng Les xong là bọn mình sấy xác lại. Địt con mẹ bọn mình sấy hết băng đạn luôn, hết băng đạn đổi súng sấy tiếp luôn. Cười vãi mấy thằng Brazil này. Đi con mày. Chung là kiểu không quen biết nhau mà sấy xác thì nó chỉ là vui thôi. Chứ còn mà kiểu phải biết nhau như kiểu là ghét nhau ấy, sấy xác thì nó mới là cay cú, còn không thì nó cũng chỉ là vui thôi. Sấy xác vui mà. Nói gì? Going in and you'll see on ZOWIE. Thế pro player giải này bảo giờ đang Harbor meta, biết không bàn Harbor có sao không? Chung là meta thì nó còn tùy thuộc vào mỗi người, mỗi team bạn. Kiểu có những thằng nó chơi con Harbor được ấy. Anh tưởng lao thằng Asphalt kia lắm mà. Nói chung là đến bây giờ là team nào nó cũng như nhau rồi anh. Thằng nào team nào cũng có những cá nhân kiểu kinh ấy. Chòi một người khó đánh team lắm anh ạ. Harbor thì kiểu như kiểu nào, Harbor là kiểu bọn lao này, nó là bọn chế tác ra cái combo Harbor là Harbor này, Viper xong Sky. Chứ mà map nào cho nó bắn như thế vì sao? Vì nó phù hợp với đội hình á. Chứ còn như đội hình mình thì kiểu cũng đéo ai thích bắn Harbor ấy, kiểu vậy.
Nên là kiểu không nên cố bắt ép chơi làm gì. Tức là nó cũng không mạnh đến vậy. Chỉ là mọi người copy Lao thôi. Tại vì sao? Có thể nói Lao là đội hình gọi như là hoàn hảo mẹ nhất thế giới rồi. Vì từ tất cả mọi vị trí nó đều là đẹp. Nên là kiểu mọi người cũng thích học theo Lao thôi. Giống như ngày xưa ấy, ở châu Á ai cũng học theo Vision Striker vậy thôi. This could be the Cinderella run. We've been missing him for a while. We wait and see. This is only the first half. Best of 3. It's a long series. And Loud, more than capable of bringing this back into touching distance. But it has to start now. Theo suy nghĩ của mình thì tướng gọi là Asian mạnh không có nghĩa là phù hợp với team đấy. Mạnh với team nào chứ không phải mạnh với tất cả các team. Tất nhiên là mình phải theo meta, nhưng mà meta nó không đến mức là bắt buộc phải có. Mọi người phải luôn. Mọi người biết là có cái meta ấy mà ai cũng phải chơi luôn, mình nói thật. Có một cái meta mà ai cũng phải chơi luôn, Chamber. Ai cũng phải chơi cái meta đấy luôn. Vì sao? Vì nó quá mạnh. Nó mạnh quá thể quá đáng luôn ấy. Has had a wonderful performance, but this is a very tough situation. Aspas 28, Sadak 22, Chewy's 15. If he can find this first one, this would be the one to fall first to make it doable, but Loud find the pistol. Here we go. EG very happy to take that engagement. I don't know if they feel like it's maybe 1 or 2 players, but spacing a little off. Jorgamo, yes, caught off guard, but second and third swings a little bit disjointed, which we haven't seen many examples of, to be honest with you. He took his time with that one. The frenzy will still win. Yeah. It's inevitable. For this though, looking back here, just the frenzy for Demon 1. That's it. Everyone else on classics. Actually, he doesn't even go for that. So. Mày dẹt ngày xưa ấy thì đúng là ai cũng sẽ chơi. Vì sao? Vì cái dash của nó quá mạnh. Nó giống như kiểu Chamber ấy, các bạn sẽ không phải như kiểu pick này xong rồi như kiểu dẹt bây giờ là các bạn bật dash lên xong rồi kiểu địch không pick là hết dash. Dẹt ngày xưa làm gì cái chuyện đấy. Nó cũng giống như Chamber ấy. Các bạn đừng đến kê 1 phút cũng được. Địt mày cứ đứng kê thôi. Địch ra thì mình về. Đơn giản. Nói chung là lúc nào nó cũng cho bạn là kiểu một cơ hội được bắn chết một người. And it would have been a question mark for now. Raise high net, địt con mẹ thời đầu tiên chơi game raise high net. Thằng lồn nó vào chơi game cũng pick con raise, cày vãi lều. Rotated back through spawn here after taking a little bit of damage. Was there a bulldog missing? There was a bulldog on the buy, so I don't know where that's gone. Sky 3 con chim, Reach 3 quả flash à? Vãi lồn kiểu cái gì nhở? Chơi game gì nhở? Reyna 4 heal nhưng mà thật ra ấy, Reyna 4 heal ấy nó không bằng Reyna bây giờ. Mình không biết nha, nhưng mà mình cảm giác nhá, Reyna bây giờ ấy nó mới là mạnh hơn Reyna ngày xưa. Tại vì Reyna ngày xưa ấy các bạn phải bắn chết người thì các bạn mới được heal. Nhưng mà Reyna bây giờ các bạn bắn kiểu ví dụ bạn một máu ấy, các bạn bắn chạm vào người địch ấy, đồng đội bạn giết, bạn cũng được máu. Mình nghĩ cái đấy nó lợi hơn. Nhưng tỷ lệ pick Reyna vẫn là 0%. 0% nó cũng chuyện dễ hiểu các bạn. Tại vì các bạn nhìn thế giới ấy. Đây các bạn nhìn thế giới này. Trừ bây giờ nhá. Các bạn nhìn thế giới đi. À thôi đợi đến bao giờ pause đi thì nói. Xem đã. Đến bao nào time out thì mình nói. Barreling towards it, yeah. Way ahead of the curve here. No flash, no stun, nothing. Team 1 will punish. So an early advantage here for EG. Spike not committed just yet. Sadak and Leicester plant the seed here. Com's actually going to drone in this position. Ôi. You got to be careful that utility combo. Đau đấy. Yeah, puts him down to 33. He does get to keep his life. Không phải là thằng nào bắn Reyna, thằng nào cũng tay to bắn Reyna không lợi, tí mình nói cho. The player close, a little bit paranoid over towards Dish. No one's there. Loud were ready to collapse here. They actually collected the spike and were ready to actually force their way onto A. It did draw the rotation though. Yeah, just double checking that no one had slipped up towards Sand just yet. They're still behind the door, so gives Jorgamo a little bit more of an angle to play with. Counting Sadak to his left, and a dry re-clear of this 10 năm rồi. gives a fair fight to Jorgamo, and you can't be doing that.
Down to 40, but he still fancies more and he gets more. That's a third for him this round. 4 still standing for EG. Can DyAC do some damage on this? This is rough for him. Does he get a fair fight? Demon One doesn't want it to be fair, but he's closing in a little bit. Being drawn in, has a little look towards Ethan, confirms the position. Com's got to be careful. Was put down a little lower as Tui's just step by step trying to clear through this. Yeah, he's being toyed with. This is rough. 13 seconds. Not many options in this now. And yeah, gets found. Demon One. Good for it. Jorgamo though, Mike. Not bad. Not bad at all. Again, just Sadak swings onto the angle as the fault line's coming in. Commits to the engagement, and Jorgamo, he's got a corner to tuck into. This was very bizarre. I don't know if Aspas is maybe thinking he's going to catch somebody on a jump peak or something, but like I said, no utility at all to provide pressure to that first angle that opens up. I think it just so happens that EG are stacked in a high-low there. Okay, that's double digits for EG now. Big buy coming out though for Loud. What's the game plan now? Ethan, gonna spot us. What's going on? What on earth is going on? This round is bizarre. Vãi lồn là đúng phong cách Brazil rồi đấy, đúng phong cách Brazil rồi đấy, chơi game vãi lồn kiểu wow, bay nhảy vãi lồn mà. But while all this happens, while this little battle happens on sand, đúng phong cách rồi đấy. Just audible range here. LGG players all the way over in spawn. Some tools to work with. A smoke for Demon One and Molly, one off the orbital strike. Mình bảo mà, mình nói từ hôm qua rồi mà, để mà đánh giá thì mình nghĩ EG còn mạnh hơn cả Energy mà. Very deep position, so Loud safely getting away from the site. Put them under pressure. Chơi game vãi là luôn. Now they do. No one's on site. This is a really hard position to try and play up against. Tách kiểu gì nhỉ? Run that clock to perfection. Paranoia scent doesn't catch. Jorgamo closing in. He needs to make sure he's got this. Chưa tìm ra bài toán để thì tách. Because there's still utility for Loud. They are defending this perfectly. They are basically making it impossible for EG even in this situation. No time. Đúng rồi, làm gì có bài toán để thì tách. Vãi lồn. And even so, I didn't even actually spot that. It was still a snake bite in play for less. Did have the poison orb lined up, and aftershock to come through as well. So very tough for EG to actually pull off this retake. I do have to put a little question mark towards Aspas in the last couple of rounds. The start of that round was bizarre. It was very strange, wasn't it? Because there was investment this time around. It wasn't if lao thằng round này 7-10. EG tham out đẹp. Really strange. Lap. Loud, look at the pace on this. Yeah, absolute singular. Thầy nhớ định nói gì không? Định nhớ mà, mình vẫn đang đợi đến tham out để mình nói mà. Mình giải thích vì sao mình nghĩ là mọi người không thích pick Reyna thôi. They might have just committed through that potentially. I mean, what, 2 flashes? The knife invested. Mình không biết nữa, nhưng mà mình nghĩ mình có cảm giác là 7-10. Nhưng mà bên kia có Brim ulti, có Raze ulti mạnh. Boostio giết 1 cũng có anti luôn, cũng hơi mạnh ấy. Nhưng mà sát hắc mà đặt bom thì sát hắc mà nhặt ngọc thì sát hắc lại có anti. Nên là chưa biết được. Sát hắc lại counter được con Raze. Để xem sao. Nhặt ngọc không? Không nhặt. Rồi, không ngọc, không nhặt. Không có anti giờ sao? Rồi sao? Đi. Asphalt làm 1 được. Không ai biết rồi. Bảo mà không ai biết rồi. Không ai biết thằng ấy là thua. Time out dành cho Lao. Cho mình cảm giác mình thấy kiểu pro player nhiều khi người ta không để ý cái việc là người ta có sắp có anti ấy, nhặt cục ngọc là có anti ấy. Phát đấy nhá, mà có cái ngọc của con Keio ấy, mình nghĩ khác lắm luôn. Nó không tham ao, có mà không tham ao, round này có mà không tham ao. Mình nên định bảo với mọi người ấy là kiểu ấy, con Reyna nó khỏe nhưng mà nó không được pick là vì sao?
Vì anh em nhìn đến đội hình của trên thế giới bây giờ ấy, đa phần đội hình ấy nó chỉ là một player duelist, như kiểu là Lao thì có Aspat, EG thì có Demon One, Fnatic thì có Ducky. Nói chung là kiểu chúng nó thiên về kiểu là sao ta, đội hình của chúng nó ấy, chúng nó các vị trí các role trong team ấy nó thiên về kiểu là mấy vị trí khác hơn là duelist á. Nên là kiểu mà cái tâm lý của mấy thằng bắn mấy vị trí khác ấy nó không thích bắn duelist đâu. Chỉ có như kiểu HyperX ấy là những thằng mà nó xuất phát từ gọi là gì main duelist ấy thì nó sẽ bắn được Reyna thôi. Còn không ấy, đa phần các team ấy nó sẽ chơi những con khác hơn. Vì sao? Vì nó vừa phù hợp với cả vị trí trong team hơn, nó vừa có nhiều đồ để xài hơn á. Còn khi các bạn chơi duelist nhá, các bạn phải hiểu ấy là khi mà bắn duelist ấy, các bạn chỉ có đi mạnh mà chạy ra bắn nhau thôi. Không phải lối chơi đấy ai cũng phù hợp được đâu. Again, this is not to discredit what EG are doing here on Fracture. Chứ hiểu đang nói chuyện Reyna tự dưng vào hỏi Fancy thì sao anh, để làm cái con cặc gì ạ? Gotta get it going. We'll re-explore that once we get in towards map 2 here, because we're still not out of the game just yet. Loud have enough ult to be able to make something out of this. Phải luôn. Cong does connect towards Sadak. So this suddenly isn't going as easy as Rồi xong rồi, map 2. Yeah, these positions are beautiful. Zenki best Reyna, confirm. So prepared for what Loud are gonna do. It's clean. It's a prime gaming flawless to get to 12. Cháu hiểu. Bắt đầu nhá, tức là lúc nào mình nói một cái vấn đề lồn gì đấy cũng sẽ hỏi sang một cái vấn đề khác. Xong rồi kiểu đặt mấy câu hỏi, cháu muốn trả lời luôn. Xin kích thước bàn mình đang ngồi á. Bạn search Omnidesk á. Cái bàn Omnidesk mình cũng không biết kích thước bao nhiêu bạn này, nhưng mình đoán nó rơi vào tầm 1,5 m. Chắc vậy. Pull this into context. Mấy cái câu hỏi như kiểu mẹ mày nghĩ sao về người này, nghĩ sao về người kia, xong nghĩ sao về team này, các thứ mình kiểu đéo hiểu để làm gì. Các bạn có cảm nghĩ như nào về team nào thì các bạn cứ nghĩ thôi. Mỗi người một cảm nghĩ khác nhau mà hỏi để làm gì. Mình có nói ra thì nó cũng chả thay đổi được gì, mà các bạn nói ra các cũng chả thay đổi được cái đéo gì cả. Quỷ một. Doesn't make a blind bit of difference, but look at the response though. It's quite quick. They're going to head right back over towards B. Loud leaning into this now. This is almost what EG want though. Look at the ultimates here. The lockdown, the Hunter's Fury, the Rolling Thunder, all available. And an early advantage created by EG. And the ult sent back through from Cowanzine finds nothing. No one was even close to CT, but we wait. Let's see what this pack of 3 can find, kind of filtering through that southern side. Loud going to try and set up their best defenses here. They're reflanking to put down the attacker lockdown in underpass. There's the awareness there from Loud. Couple of players positioned towards arcade. They can get on the outside of this. Here we go. There go the alarm bells. Xong. They're ringing. They're going to handle this. Hunter's Fury behind this as well. Xong. Combo coming in from Ethan though. Can they get this one started? Oh, the cross gets caught. Big shot and a bigger follow-up. Aspas, he's not out of it yet. This is still a great hold from him. Jorgamo is on the defuse though, tagged up but not going to be stopping just yet. Aspas is doing so much damage and it's all just calm. Lộn Asphalt tới chơi à? Đêm qua mình gặp Demon One là fake hay real á? Rõ ràng fake các bạn. 4 giờ sáng là tầm mấy giờ Nhật? 6 giờ sáng 7 giờ sáng Nhật à? Ai rảnh đi bắn rank nữa. Like I said, perfectly into EG's game plan and there's usually a Hunter's Fury. Vãi lộn à. Vừa mới nói câu GG phát Asphalt lại quyết định chơi game. Khó thật. Missed watching that man work. Let's see what he's up to this time around though. We've kind of seen that kind of, I guess, almost overheated times, a little bit overzealous in some of these approaches to the site, but for now, Loud taking a little bit more of a different route, a little bit more cautious, a little bit more passive. You can see EG on the other side responding by taking map control, so we're going to clear through that northern side. Ngô Công Anh, cái bản Omni này có ship quốc tế ca thầy. Hình như là có hay sao mới biết ạ. Bản này xịn vãi lồn. Nhưng mà xem mình định mua ở nhà ấy. Mình định mua để chơi ở nhà ấy. Nhưng mà lên nhìn giá thấy hơn 1.000 đô thôi, bỏ đi. Bỏ đi. Một thằng.
tag that he was looking for. But now the cross is going to be made. Good timing from the molly to come down, but Booster the one to find ZOWIE. The site is not safe at all. Aspas forced away. He's got so many problems. Oh, and Chongmo is the biggest one of them all, making issues for Loud and leaving them in tatters. Less is all that's standing. It's the 5 of EG. How much can he achieve out of this one? The spike is... Bàn gì á? Omnides, bàn nâng lên hạ xuống á? Mình search mà, mình nhìn thấy bàn thích mà, tại vì kiểu nó bàn kiểu nó bằng phẳng này, xong rồi kiểu nâng lên hạ xuống và trông nó cũng đẹp ấy. Đây search giá hơn 1000. Ngô Công Anh 700 đô mặt cười. Bibit nghe 700 đô chứ, bàn không nâng lên hạ xuống hay sao ấy. Còn bàn của anh là có nâng lên hạ xuống. Hơn 1000. Các bạn có xài đứng mờ chưa? Chưa danh này. Thằng Do đấy là người Lào thì phải. Bàn này không phải bàn gỗ, bàn này là bàn kiểu kiểu không phải gỗ ấy. Không biết nói gì. Không biết nói nhà nhưng không phải gỗ. Ở Lào hay Campuchia gì đấy. Quên mất, nhầm cờ anh em ơi. Gỗ à? Tại vì mình sờ nó không giống gỗ cho lắm. Mình tưởng nó là kiểu gọi là gì à? Sắt hay gì đấy. Omnides em đọc link ơi. Anh có biết link đâu. Mình xài 16.9. Nó có hai loại, một cái gỗ bán màu đen, một cái gỗ, một cái là chất liệu khác hay sao ấy. Anh em phải hiểu là mày bán, người ta bán thương hiệu nữa anh em. Mẹ anh em cứ đòi mày mua, nói chung anh em mua bàn ở ngoài thì chắc là nó cũng như thế thôi, nhưng mà ở đây nó còn thương hiệu nữa mà. Đang sale à? Đang sale em làm link mua tặng anh cái. Ôi trời ơi, nhiều ông hỏi về địt mẹ mấy cái raw Ascent linh ta linh tinh đấy nhở. Thì luôn địt mẹ mấy ông này lại xem mấy clip trên TikTok thì mình bảo các bạn này, mình bảo các bạn một câu thôi, mình nói thật, cái này không phải chê hay là thượng đẳng hay gì hết, mình nói thật một câu thôi. Mình nói thật một câu luôn ấy, là khi mà các bạn chơi game ấy, các bạn cảm giác mà đéo thắng được ấy, các bạn phải dùng vào những cái phần mềm bên ngoài như kiểu là raw Ascent này, hay là angel snapping này, hay là hack này, thì các bạn xóa con mẹ game mình nói thật. Đéo hiểu. Một là các bạn chơi game vui vẻ. Hai là các bạn bỏ thời gian ra mà tập luyện. Chứ đừng có cố gắng tìm những cái mà địt mẹ mày có thể rút ngắn công đoạn và làm mình bắn hay hơn. Chả làm cái đéo này cả. Chả để làm cái đéo này cả, mình nói thật với các bạn như thế đấy. Cái raw ascent mình đéo là hiểu là cái gì, nhưng mà có một cái angel snapping ấy, có nhiều thằng nó cứ kiểu share ở trên TikTok ấy, là kiểu cái gì anh em biết ấy, là khi mà di chuột ấy, người ta di thẳng ngang đầu ấy, những cái ông mà di đéo được ấy, những cái ông mà di ngang đéo được ấy, mà kiểu di nó cứ đi lên tâm nó cứ nhà này, nhìn cái chuột trên màn hình ông nó cứ đi lên đi xuống nhà như kiểu mẹ mày sóng ấy. Đấy, sẽ bắt đầu sẽ share mấy cái, ôi cái này sẽ giúp bạn êm kinh hơn, để làm cái lôn đi, để quay TikTok à? What the fuck?
Cái angel snapping thì nó cũng không ban bạn đâu. Tại vì chuột nào ấy nó cũng có cái chế độ ấy thôi, như kiểu con Steel Series Prime Wireless ngày xưa mình dùng ấy, nó cũng có cái chế độ là angel snapping, các bạn chỉnh cũng được, nó di thẳng tắp à. Nhưng mà di lên di kiểu di lên di xuống nó sẽ khó. Nhưng mà mình nói thật, để làm gì? Chơi game ấy, bắn hay là do mình thì mình mới thấy sướng, chứ bắn hay mà do mà ở mấy cái tool tủng thì để làm cái gì? Lòe gái hay bịp gái hay gì? Chả phải làm cái đéo gì cả. Có nên bật HRTF không anh? Cái này mình bật bạn ạ, mình không biết nữa. Ở CSGO thì mình tắt, nhưng mà ở đây thì mình bật. Em cầm chuột nghiêng sang phải thì đó gọi là gì hả anh Công Anh? Chắc là đấy gọi là chuột công thể học. Mua mấy con chuột công thể học bạn dùng á. Tức là nhá, mình cũng không có mẹ mày vấn đề gì với mọi người dùng cái đấy đâu. Nhưng mà ấy, nó sẽ mình cũng có nói mấy cái rồi. Có những người chơi game để for fun, mà đã for fun rồi thì quan trọng đéo thì thắng thua hay các thứ đúng không? Đã for fun rồi thì cứ vào tấu hài với nhau thôi. Dùng mấy cái đấy làm gì? Mà đã try hard rồi thì đéo ai dùng mấy cái đấy cả. Vì sao? Mấy cái đấy nó như kiểu là giúp bạn ấy, gọi là sao ta? Đéo phải giúp bạn, nó chỉ làm các bạn bị ảo tưởng thôi. Mình nói thật, nó chỉ làm các bạn ảo tưởng thôi. Muốn try hard ấy thì bỏ thời gian ra mà tập luyện, tìm sense phù hợp, tìm gear phù hợp, bỏ thời gian ra mà try Đức đã hard, uy scan bỏ thời gian ra 10.000 mà sống đồng. chết. Trước em thấy em bắn ca giỏi FPS nên mỗi ngày warm up 30 phút xong vô đi em chơi tiếp nên mới lên DC anh ạ, mà bị mỗi cái có những đợt không êm được ca bắn được nên lại thôi game một thời gian. Nói chung là con người mà em, về mấy cái vấn đề này ấy, nói chung là nó là con người mà. Có những ngày ngủ dậy cơ thể mình nó khỏe khoắn, có những ngày ngủ dậy cơ thể mình nó mệt mỏi, nó cũng như phong độ thôi. Có những ngày bắn kinh, có những ngày bắn sẽ không kinh, có những ngày bắn sẽ bình bình thường, có những ngày bắn nó siêu tệ. Con người mà. Ngô Công Anh. Thế nên nó mới có Bỏ cái thêm gọi là phong tiền độ mua á. PC. PC nó là một cái quan trọng để trong việc thi đấu mà. Mình file match với bạn bè ở xa bị ping cao quá, tầm 60-70 ping, có phần mềm nào giảm ping không anh em? Bạn thử Acid Lag xem. Mình trước giờ mình hay dùng Acid Lag á, mình thấy nó cũng ổn định. Acid Lag phải trả tiền mà đúng không anh? Cái nào mà chả phải trả tiền em? Tôi rank sát từ ngày đăng ký membership cái lên hẳn Diamond anh em ạ. Đấy, đấy cũng là một cách để lên rank đấy anh em. Hello 29CG. Rồi game một lao thua bạn ơi. Acid Lag mắc không anh Giai? Acid Lag nếu mà bạn mua ở trên mấy cái Discord ấy, nó rơi vào tầm 70.000. Nhưng mà mua như mình hay mua luôn thẳng từ web ấy. Tại vì kiểu nếu mà bạn mua từ Discord thì 3 ngày bạn phải hỏi người ta ID password lại một lần. Còn mua bình thường thì nó rơi vào tầm 130. 130 một tháng. Ngày mấy anh sang Thái á? Ngày 25 em ạ. 25 bay.
Tùy à, các bạn thích dùng gì dùng. Chứ còn các bạn hỏi mình thì mình trả lời thôi. Các bạn hỏi mình thì mình dùng acid lag. Đơn giản vậy là. Ngô Công Anh. Mỗi người một gọi là phần mềm dành cho màn hình cho mình thôi. Cả Emilo nghe. Thanks we bend over 2,5 xin đôi. Thế bây giờ EG thắng 2-0 thì sao hả Emilo? Chưa có bắn với team nào trong VCT nữa không Công Anh đâu để check nào. Công Anh check phát. Công Anh 16 đúng không? Chiều Ngô Công Anh. chiều trận đầu Dạo tiên. này e-xài TSG Exit Lag bị sao á anh? Lâu lâu bị giật phát. À cái đấy là do mạng em biết ạ. Trận đầu tiên bắn với cả HyperX, trận thứ hai bắn cả Genji, trận thứ ba bắn cả Fun Plus Phoenix, trận thứ tư bắn cả Genji. Hết. Sao lại phải mua quà cho người yêu cũ vậy bro? Thì để tán lại người yêu cũ ấy bạn. Mua quà cho người yêu cũ nghe xàm lồn thế, nhai lại thì chịu đấy. Chứ mà đấy là với các bạn thôi. Chứ mình hỏi với các bạn là chứ mình hỏi các bạn nhá, khi mà các bạn mẹ mày còn tình cảm mà vẫn chia tay ấy, xong rồi hoặc là kiểu chia tay trong êm đềm ấy, đó là chuyện bình thường mà. Chứ còn các bạn mà mẹ mà chia tay theo kiểu bị cắm sừng các thứ, tất nhiên là đéo ai yêu lại rồi. Mỗi người một cuộc sống chứ các ông. Thế là sao ạ? Nếu mà nói là động vật nhai lại thì các ông cũng chỉ là động vật nhai lại của người khác thôi mà. Đừng thượng đẳng thế chứ. Nói chung là trên mạng mình nhìn thấy nhiều thằng comment kiểu không phải đâu, mình không nói mọi người đâu nhá, nhưng mà trên mạng ở trên Facebook ấy, kiểu mình nhìn thấy nhiều thằng kiểu địt mẹ mày nick Facebook đéo khác lồn clone, nhưng mà cứ có mấy cái chủ đề địt mẹ mày người yêu cũ các thứ là vào comment như thật luôn. Nó có những cái còn so sánh nó còn tệ hơn ấy, nhưng mình nghĩ là kiểu thế địt mẹ mày trước giờ nó yêu cái lồn gì hả? Build behind that. Nghe nick Very clone giật mình excited to quá. see that here. Obviously, Nhột đúng big không? head-to-head with both of them facing off on the jet now. Loud going to be starting this one out on the attacking side, EG on the defense. And we have to see that head-to-head at some point. That Aspas Demon one head-to-head
I'm so glad you brought up some of those, I guess, worries from map 1, because I do think if they double down on that, it could further expose those problems, but we're yet to see if that comes in here. PC 30 triệu, PC mà build 30 triệu là ngon rồi còn thì nó ngon đét luôn rồi. Quỷ 1. Reset away from this now, and no possibility of Loud finding a trade. They've got the players in the right position. You basically have 4 players on this B site for EG. You kind of throw in Jorgamo towards that, playing towards middle. So Loud maybe look at some other options, but they've got a lot of space to cross, and doing so blindly is hard. Fortunately for them, they will have safe passage through middle, leaning up towards Cat, and on the other side it would be Boostio on towards A. Still with this setup here, so they've still got a lot of problems in front of them. ZOWIE will disconnect a little bit. Tầm này chơi game đơn giản mà, cứ đóng con i9 12.900 hoặc là 13.900, xong đóng thêm con cạc 3060, dư giả thì 3070 cao hơn, 32 GB RAM, chơi game lồn đóng nhòe luôn. Ui, setup đẹp thế. What the fuck? Đồn Boostio là bắn hay quá rồi. Em đang tính mua Diamond MG1 PC review của bọn bên kia. Anh không biết về cái đấy. Vãi lon ạ. Để tôi kể cho các anh em nghe mẹ về một huyền thoại. Đợt dịch tôi mua con 3060 cắn răng mua 16 triệu rưỡi 17 triệu. Hết dịch nó bán còn 9 triệu hay là 90 hay 11 triệu gì đấy, hay 12 triệu ấy. Suy vãi lồn. Quite spectacular. Obviously Loud. Wait and see if they activate. Ethan getting a little confident. Does have a challenge or two on the other side, so has to be cautious here. Doesn't want to overdo it. Knife should confirm attendance, but TUI's slipping up middle. Demon wants to keep him. Đúng rồi, cái giá vào cái mình nghĩ là thôi vậy. Ai rồi cũng có bài học. Lúc đấy thì mình cũng cần máy mà. Nói chung là cái giá lúc mình cần lúc nào nó cũng cao hơn mà. Công anh ơi, em hay bị lỗi ấn ngồi, em setting bỏ ngồi nhưng vẫn quen tay ấn anh ạ, có cách nào khắc phục không anh? Đừng có setting bỏ ngồi làm gì em, nó là cái mindset á, em phải nhớ trong đầu á. Chứ em có bỏ ngồi cũng không để ấn bỏ nút ngồi thì tay nó vẫn bấm thôi mà thì cũng thế à. Phải là mindset trong đầu mình ấy. PC ở nhà mình nếu mà không stream thì Valorant lên được tầm 500. Nếu mà vào combat thì rơi vào tầm còn 400. Đại loại vậy. Get ready our driver. Loud outside A site. 30 seconds left. Still see him keep it clean. Mình đi lấy đồ ăn kìa anh em ơi. From the other perspective of Demon One getting kills is horrifically terrifying. Back-to-back Prime Gaming flawlesses to start on Ascent here. Now we'll come back into their first buy round. Not drawing blood once. 0-2 across the board. Wow. Not a single kill. See if EG want to get a little proactive here. I said we saw loads of examples versus DRX. Them looking to take the fight to them on their defensive half. No massive progress towards any of the ults coming out for EG yet, though kind of spread across the board. Yes, Demon wanted all for their head, and there's the aggression. You called it. And EG agreed to it. And that's a lot of space that Demon One's commanding here. He knows that, well, mid somewhat clear, obviously can't fully confirm, but now with that contact of that utility on towards A, they got to know what's coming. As already Aspas going to take towards the site. And EG have to somewhat respect this. They can't do too much damage from here. EG have cleared so much so early. Actually, they're in a position to do a lot of damage when the site hit finally comes through. Jorgamo will find TUI's. Okay, and Cowan seems low. Sadak a bit of chip damage. Timing on this could be terrifying. Aspas got to be careful as well. Might have been noted, he has been. Now takes a step out, still at the rifle, overwhelmed. Boostio finds Aspas, and now they're doing some serious damage. It's only on less. This is madness, EG. You are not meant to be doing this. How many bonus rounds can these boys convert? Less! Gave it a damn good go! But that's simply not good enough. EG posting up a third. Beautiful conversion. Like I said, the clearance from EG comes through so early that you don't want to see Loud stack up for an execute there. They need to re-clear that space because EG react perfectly. They set up, they even get a kill ahead of the spike coming down, I believe. Cowan's a ton of chip damage done.
I think it's the fragment from Ethan to even finish that off. What an anomaly of a team. I don't know how they continuously do this. But I'm so glad you kind of step by step that because it makes sense, right? They take so Ê, much mình vừa nhìn nhầm hay là địt mẹ mày thằng Lao nó thua mà nó cười tươi vậy? Players in the right place, but now Demon One's you Flash over here. Bắt đầu mình tưởng nó thắng ạ, sao mà thấy 3-0? Apparently, and there it is. It's murder in middle. Two, he's down a little low, but revealed. They know his position through the wall. This crunch in middle is just gorgeous, and it's bold to be doing it against these sheriffs and odds and ends. It could be a little bit more risky, but I'll make that impression. They are. Let's go try and keep himself standing, but got to be cautious on the other side as well. Com can't fall in that position. Thằng con này bạn Odin nhiều lắm. Actually, Lester's got way out of B main here. So Busio falling the utility disabled. But I'm wondering if does Com recheck? No, okay, he's sat on a deeper angle. I mean, he's got 2 seconds till the recon, so he's probably just looking for a wallbang as it comes back up. Spike will drop to sight now as Les has already fallen. Standing ahead. Look at the scan. Spike planted. Yeah, we have a wallbang from the sheriff. No, come through. Good luck, County. Yeah, not gonna happen. EG, carry on through. That little mid piece. Ooh. Yeah, that almost feels like EG looking to kind of flex a little bit, honestly. Yeah. Send a message here, not respecting the sheriffs whatsoever. And they're so quick as well. You can see, I think Ethan's tucked up there. The only reason he doesn't flash out, well, there's not a dart over the top, I think, because I7 13.700 với I5 13.400 á. Em mua máy xịn thì mua hẳn i9 13.900 em. Ngon vãi lộn luôn. Chơi được lâu dài. How proactive EG want to execute this defensive half. We've already seen some similar examples to what we saw versus DRX. And is this another little set piece in mind? I'm looking at kind of a lean towards middle, 2 on towards Cat. Operator in the hands of Boostio. Yeah, Demon One, he's off the leash. He is absolutely off the leash. He's pushing forward. That's an opportunity and a missed one. Two, he's going to punish, but it's not just one. They've doubled down, tripled down. They're trying to get so aggressive across the map. And it's cost them casualties. Down to 3 here. EG not sticking the landing on this one. A rare miss actually from Demon One. So last time, snappy with the guard. Không, tại vì bạn ý định mua 1070 ấy. Game giờ toàn ăn CPU mà, không cần mua card xịn quá đâu. And Com's found a cross map, Hunter's Fury. How are they still in this round? It looks so over. Tui's down to 33 HP as well. Very disconnected from this. Revealing area. Are they going to disrespect that? Yeah, they are. Trying to check for anyone close by, but Sadak just took a ton of damage with that wallbang. How? I didn't even look close to him, but Tui's positioning should be the end of this, right? There's no way they turn around and check now. Calm down, last one standing. Not gonna have so much fun here. Tui's is down on 10 HP. Like, Com is connecting all of these shots. It's kind of obscene to see, but he just hasn't really got the time for this. So many unknown quantities on the side. He's gonna have to relinquish any of this sort of threat, but he could maybe do some damage on the way out. And maybe just keep that operator in hand. Sadak might catch him. Oh, he was tempted. Com wanted to. You can see him laughing about it. He's like, yeah. They're still trying to chase. How close does Sadak get? Cái gì? Vẫn còn dùng 1060 6GB i3 10 Gen 10 để xem Netflix. Thế bạn không biết là mỗi lần mình về Sài Gòn ấy, là máy tập tim của mình là i5 12400 và 1050 Ti à? Máy tập tim của mình ấy. Loud spread very thin in that default were equipped to deal with, I guess, a push on both sides. Okay, so lock down there, TP there. Nice little purchase back for Loud. I'll take this default throughout. I don't want to say they've completely quelled the aggression from EG just yet. I'm still seeing them take a little bit of a glance through towards B main, but it's deeper this time. Not exploring middle, not exploring short. Sitting very deep, excluding that B main. A little bit of presence here from Demon One. With the change being, Demon One now has the operator, so you're not going to look to send him into a deep position this time around. Loud very cautious though. Yeah, maybe looking to identify if that operator or where that operator is actually positioned.
Won't get spotted with a drone though. Demon One will slip up behind it. His timing on this is gorgeous as well. But look at the replay. That recheck from Less could have been lovely, but it does give them at least a signifier that this could be that A piece. But Loud still don't look fully committed to that idea either. Very late pop of the null command from Ethan as well. As Loud look to try and catch a little bit of timing back through mid. Alarm bot removed, but down to 30 seconds. It's taken Loud so long to achieve anything with this default. And Com's position turns the flash well. Does get checked on. Aspas very heads up there. Going to take down Phải Com. lồn của NG. Jorgamo's in danger. He's got a lot of pressure coming his way. A little bit of help from Ethan from up above, but still he's living on borrowed time here. Loud sweeping through the site, taking all the control they need. That's the Loud I wanted to see. Demon One can only find one. Probably time to fall away from this. Might get hunted down on short. Reads it, connects it. He's not going to get much more play on this. Mình though. thề luôn. Trên thế giới này đéo có một team nào đổi mạng tốt như cái team Lao này luôn, mình thề. Đéo có một cái team nào đổi mạng tốt như cái team Lao này luôn. Chơi game đơn giản cực luôn, chơi game nhá, đi cùng nhau đổi mạng, thắng round hết. Throughout this is the one round, like I said, where Demon, the operator, you decide to play a little slower. But even so, it's like it's down to what 30 seconds by the time the alarm bot's removed. Didn't even force an over rotation there from EG either. It's now just winning out a couple. I'm not even sure actually if Com has a dart for that setup to make Jorgamo's position inside the smoke a little more comfortable. Maybe EG's just mispositioned ever so slightly there in the late round. Tôi mới chơi nhưng mà thấy hình như bắn giải team nào cũng đều có một Omen nhỉ. Nói chung là đa phần ấy thì các map Omen nó đều lợi. Chỉ có map map nào nhỉ? Như kiểu là Pearl là một này, Fracture là hai này, Spy, đấy là những cái map hoặc là những kiểu ngày xưa có Icebox, Breeze thì nó là những cái map mà Omen ít lợi hơn. Towards Tiles, as a check sees nothing, he's going to continue this path, those spots out too, and taken down. Ethan with a follow-up punish can at least catch Kalenzine, so even the numbers out. But by now you can already see it Loud looking towards the other side of the map too. Maybe a chance to explore towards A as Busio desperate to try and get back in time. Well, Aspas got tagged down to 5 HP. Not sure if that was a headshot from a sheriff somewhere. Yeah, he's very low. So again, it's going to make it a little more awkward for him to commit to an entry here. Does have the Blade Storm, obviously lockdown available for less as well. Problem could be presented here for EG if Ethan is left to try and defend alone here. Do still see Ethan being one of those safe pair of hands, but this is a lot. 4 players, no support really anywhere nearby. Closest would be Jorgamo. Not an easy situation. A re-smoke put towards A main, but we can see where Loud are heading towards. Lockdown going to come in. What option does he have? Can he take it down? Does have the 30 seconds left. She doesn't catch, no. Nope. Sends it on the other side of the wall. And Ethan's gone through the smoke! The trade out comes in though, Ethan's removed, so the cross feels a bit safer, but 13 seconds, they're running low on time here. Spike still down by A main. 10 seconds now. Spike back into hand, they've got to make their way towards the site. Busio trying to catch that cross. Phải lồn ạ, đứng giữa đường êm nhau luôn. Wow! Phải lồn khi gà chết. Ui! EG up to 5. Where did Jorgamo get that sheriff kill from? Tại sao lại bật ADS ở chỗ đấy trời? You said Ethan's going to have his hands full. Can't deal with the lockdown, unfortunately, but EG still come out top. Bật ADS. Bật ADS, mấy viên đạn đầu tiên chậm lắm. 5 HP guy, by the way. One enemy remaining. Spike planted. Nice, let's go. What a round from Jorgamo. Deep breath. Yeah. I mean, I was looking at their money, I was a bit worried. They can still get an okay buy. Yeah, the judge coming in for Ethan, but that's kind of the tail end of it. On the other side, yeah, well, to be fair, Aspas does have the knives as well, so he's fine being where he's at. So, still a very competitive round here for Loud. Gonna get a grip back on this game. Demon One willing for the fight. Wants a player on the cross, but does have to fall away here. Busio willing to put his body on the line for it, but now, fighting out early on. Plenty of ults here for Loud as well. Is there a quick decision on the back of the operator being spotted?
my question. Yeah, maybe the no command popped it. Ethan though going to slip in with the judge. Do some serious damage. How long does he stand in? How long can he Oh! Perfect work. Rùa vãi luôn. Đéo tin được. Mù kìa, mù kìa. À, thấy rồi. And now Com gets overwhelmed with Demon One. Oh my god, this guy's quick as lightning. I've never seen anything like it. And Aspas has his work cut out now. Suddenly this situation ain't feeling so good. 2 HP apparently is more than enough for Demon One. Boostio just holding. Gotta be so ready for this though. 44 seconds, a lot of time for Aspas to work with. The GOAT. Ôi thôi xong rồi. GOAT đi rồi. Nhìn thấy Q cho anti thì đi rồi. But if Demon One can repost up on this angle onto main, it's going to be very problematic. But it's Aspas, this guy is world class. The view started, Demon One now called in. 2 HP, shot comes in, there's a chance. Goes back through, 9 HP now for Aspas. He's trying to toy with the time, but the defuse is going to be coming right under his nose. He can't deny it, and he can't even get the kill. EG holding on now. What a ridiculous round from Demon One. Show me that again. That was beautiful, and Aspas is desperate to trade it. I mean, Jorgamo goes huge here as well to even slow this down on the way in. This second shot. The fact he even lives there, Aspas yeah. like on him. Like I said, composure as well. Respect loud enough and Aspas enough to put the lockdown in, but here for now to make something happen here. We're not allowed. We're looking to pop behind this. Smoke will slow it down. Ethan will detect too, but yeah, they are looking to pop. Yeah, Aspas is on the site and I don't know how much they know about this one. There is still a player below. Jorgamo trying to go undetected at this one. Là anh Pro đi xuống á? Cái dễ mà. Anh em biết là ấn cách là để drone bay cao đúng không? Thì anh em giữ căn drone đấy là drone đi xuống mà. Lồn Demon One giết người liên tục mà. 1v2 for Boostio. The spike is in the hands of TUI, so it's already on the site. Turret goes in, smoke goes up. The second he goes out of that smoke, Turret's gonna note him. Les has him dead. How does he play this? Oh! That's how. Oh my god! He almost played that to perfection. He swings so wide, the confidence to swing out of smoke like that. Nó swing ra bắn phát mặt luôn mà. See as well, Loud cautious. They didn't want to commit to that plant. Loud will find their third. A pace change potentially catching EG off guard. Yeah, Jorgamo, I'm not even sure if he's caught by a paranoia or something, or the information's not relayed that Aspas has found his way onto top gen. Trông mấy thằng đầu chọc này, kiểu mấy team EG này lắm thằng đầu chọc quá buồn cay quá rồi. Không phải đầu chọc mà kiểu đầu tóc ngắn đấy. Yeah, which is crazy when you look at the scoreline. Kind of, I guess it tells how close some of these rounds have been getting. Money's certainly not stable by any means. I'll make it up to 3, and it looks quite clear. Mù dữ vậy? Straight in towards B. You know, Boostio here. Demon One on the way. Have Com on the back of the side. Rồi, Aspas chết. Push the ball between the two. Aspas is ahead. And look at Ethan. Ơ kìa. He just dives in. Anh lao phải làm gì nhở? Could not
care less, and the spike gets left in the corner. Can they defend this? Can they punish on it? No. 2E's and less bailing him out, but Demon One's on the site now. The final boss is here. The flank's already coming in as well from Jorgamo. Com's got a rifle. What? This is worrying for Loud. This is problems. 2E's can retrieve the spike here with the TP, sure, but Early rotation. EG have got the read on it. And Jorgamo and Demon One here are so early. Whoa. He doesn't know he slipped ahead again. Oh, he's got to have heard that. Less. Oi! Another 1v1. Com had the rifle. Has his dart. But 2E's is toying with the time. 25 seconds. He has no idea where Com is. Now he's going to have a little bit of a concept of this. 2 kills already. The spam going to come in. Smoke goes through. Gives himself a chance for a plant. Com's taking the long way round. He doesn't want to drop down. He doesn't want to play that game, but does 2E's read it well? Yes. Pinged onto the minimap, yeah. Absolutely reads it to perfection. This should be around for 2E's, and it is! And to the end of the day, but that round Địt mày thua, ngồi vị trí đấy thì thua. Cái góc đấy đéo bao giờ ai ngờ được luôn. Đéo bao giờ ngờ 1v1 ngồi đấy luôn. Off angle vãi lồn luôn. Địt mày cái bản lĩnh để ngồi góc đấy 1v1 thì nó vãi lồn luôn. Has the TP, they can safely retrieve that spike. Now again the game we wanted. Now we're starting. Giờ game bắt đầu hay này. Giờ game bắt đầu hay này. Fury for Counting. Counting having a quiet game so far. Not having what he wants in this. 6-4. We go back in. EG leading as it stands. And Loud changing the tempo. One's cleared. Pretty deep in towards B main already though. And will deal with the alarm bot. Did see on the minimap get removed there, so EG have to be conscious of the possibility. Ethan posted up on the angle regardless. Like Loud probably want to split through A here with this lockdown placement. Dealt with, but Boostio, is he going to try and slip into wine here? That's audacious, and it's worked. I don't know what else you're meant to do in this one. Jorgamo's still got his gun out though. Can he defend him? He's still alive in the smoke. How is... Hello? How is Boostio still here? Thank you, 2E's going to take him down. There is still so much presence on this A side though. They brought over that additional player. Ethan's now here. 38 seconds. Loud, really toying with the timing. Not necessarily through to sight. Kaunzine looking to plant the seed of doubt. 30 seconds left. Looks like it's actually pulling Com. Just for the time being now, Jorgamo will confirm the other side of it. Chỉ là tập team á. Tiếng rưỡi nữa bọn mình tập team. Jorgamo's got 2E's, Ethan's got Aspas. Kaunzine gonna let rip with Hunter's Fury. And it's only on to Kaunzine now. They gotta know where he is. HQ à. Chắc 7 năm. You need to run straight to that spike and somehow get an instant plant. It's not gonna work. EG weathering the storm here. Loud using a great deal of those ults that we just discussed. And actually, Ethan gonna fall now. People might want to be staying alive here. But EG making a go of this, but I'm looking at the money. It's a little on the lower end, but... Yeah, Loud's money's in the bin. Oh yeah, you're right. My double stick. So wait to see what the full purchase looks like, but Ethan does so well to navigate his way through this Hunter's Fury and find 2 kills in the mix. Oh bloody hell, you
front line, seeing Sheriff Stingers. Eesh. Most of the utils there, so possibility allowed to at least make this competitive here. On the other side, actually, yeah, a Guardian, a Spectre, and a Judge. But a key ultimate in the form of the lockdown. Make that to the Hunter's Fury available now for EG. You can see the temptation from ZOWIE maybe to try and punish. Rồi cầm khẩu này thì bắn kiểu gì trời? Any other gun. Yeah, any other gun. It just doesn't sound very intimidating, does it? And there's the Hunter's Fury, tags there. Not gonna get the follow-up just yet. And actually stays alive, down so low. ZOWIE is Thế cũng thoát được. standing on 5 HP. Tui's gonna try and take a little space towards middle. They're getting very close to this. Look and see if Tui tries to make something happen for himself here. Demon One, did he note it? I think he did. Yeah, there's the underhand flash turn. Goes back in, overwhelmed. Demon One with that wide swing on this. Gonna be popping the ult as well. Nice work from Les. The spike. It was looking to be for a second, but it's falling away. Aspas looking to backfill this space towards market. But look who's set up here with the utility on short and a Judge in hand. Oh. 30 seconds They're going back. They're going back to B. It's a double pump. They're going to leave Aspas posted up towards middle as they try and run back towards the B side. Though. The awareness is there from EG. Oh, the shot! It's perfect from Demon One. But the site's now going to be under scrutiny. You can see Loud trying to pour on through County with the punish. Oh, Ethan just about gets one trade, but there's still a chance. 10 seconds here, they need to get that plant in. He's coming with a lockdown in towards main. It could be a very deep investment here, Lauren. It's going to force them towards spawn. How quickly do they identify this? I don't know how much they can even do with it. There's the lockdown. Oh. They're worried it can get wallbanged. It may just Kéo phá được. Kéo phá được. He's not Thì không phá được. Yeah, they're peeling away. They're falling off from this. Can they catch the cross? Wow. Great shot from Cowanteen. Wow. Oh, incredible from Cowanteen. Đúng là Sova main nào cũng có dòng máu Odin chảy trong người. I mean, the stars almost aligned for EG here in this last round. Ethan unfortunately can't grasp either of these kills. Actually finds it on the transfer, but Bảy năm này xong rồi GG nó sẽ rơi vào tầm 13-10 cho Lao là đẹp.
Pulse lao xuống dưới thì gặp thua của trận nào anh nhỉ? Thường là sẽ gặp thua của nhánh khác em ơi. Tech Pulse lâu đấy. Đợi mình xíu ha. This Vita that probably looks the most concerning. Previous performance apart, yes, it was a beautifully strung together set of rounds to close out 13-11 previously on Ascent versus Loud, but this is where I'm looking for some changes. Something to catch Loud off guard. I guess deny that statistical probability that we do have. So, starting the round, EG have made a little bit of intention known towards A, or at least kind of feigning that attention, and then going to be leaning back towards the speed piece. They have drawn the additional player away, which was going to be Cowan-Zine. He's kind of seen towards the top middle. Commitment from Les towards the side, but he will be alone, as EG going to be running through the traditional paces of taking that big site here. For now, Loud have to respect this. See, what can Les do? How much can he achieve? Right now, not enough. Good response from Cowan-Zine, though, going to punish Demon 1 just through that smoke, but the plant will be coming in. Chewie still a million miles away from this. Does have a smoke, but no paranoia. 4v4. 4 thằng kẹt trong side. Mình nghĩ là round này cũng không khó để retake đâu, nhất là khi sát hack còn nết nữa. Mình nghĩ là retake được. Again though, EG playing all on site. Paranoia still in hand as well for Jorgamo. Yeah, this is huge. The timing on that is lovely. Doesn't get what it wants. Turned, smoked. Jorgamo waiting with that paranoia, might have to send it soon. They've already taken a bit of chip damage here. Com still standing, does a bit of work, but Loud. Good trade's going to come back through. Living it all down to Cowan-Zine. EG kicking off the second half with a bang. It's another pistol posted by EG as well. An insane record here in Tokyo. Can they follow through once again? What start can they have here in the second half? Because that small advantage, 2 rounds, can be huge. Do what they have been doing consistently here with a round 2 and a round D conversion. So yeah, well invested as well for EG to get weapons across the board. Guardian and the Bulldog probably the focal point here for EG in the hands of Demon 1. Jorgamo. Oh, Aspas! Oh! Second! Incredible shots. Hóa ra thua ra lục là để bết. Thua ra lục xong sao ạ? Thrifty. The first time we see real problems brought to EG in these sort of rounds. They're making a run for it. See if they can get that plant down. See what they can do in this 2v4. And upgrades here on the side for Loud as well. A Guardian and a Spectre to work with. Com's going to clear some space back through Heaven, but I thought maybe Ethan was going to post up on this. It's a lot of room though. Kind of implying that attention's coming through from short. Ethan needs to go big, and he does! Ethan! Oh, what a time for him to be doing this! Gets this round back on track, gives Com a chance. The flash gonna come in. Did he note him? Did he spot him? I don't think he has. Peekaboo! Com's got EG. Running through this. What a round for Ethan, though. They certainly don't need 2v4s to be going in there to make it any easier here. Second on the board here. Because look at this start. It's dreamy, right? Aspas, 2 ridiculous shots. And like I said, the upgrades come through, but Ethan finds 4.
They're loving it. Oh no, they're having fun. It's even worse. Well, now this bonus round might fall out of the wheelhouse, but you know what? I'm open to ideas. This should be loud. This should be 9-6. I feel like I'm saying should a lot. Well, but I mean, Demon One's got a Guardian, yeah, so there's a that's a concern. Hóa ra tất cả chỉ là cú lừa anh em ạ. Hóa ra tất cả là cú lừa. Lao nó muốn làm quả lower bracket run chứ nó không muốn Ui, mù thế. Ném mù đéo né luôn mà. Tự ném mù tự đéo né luôn. Rồi, cút luôn. Rồi, cút luôn. Cút luôn. Và thế là hết. Thắng nhanh thắng, vô địch bằng nhanh thắng. Người ta không phục, mình phải vô địch từ nhanh thua. Down the knife as well. Ethan goes 1 for 1. Aspas finds the trade. Vãi lộn ạ, giờ team nào xuống nhanh thua gặp thằng này trông mệt, gặp Lao trông mệt đấy nhở. Ông Master ở Nhật Bản thì phải làm quả kịch bản kiểu địt mẹ anime tí, vô địch từ địt mẹ mày thấy khó nó mới hay. The Guardian, he's one away from the Blade Storm, so he can afford to invest a little here. Salak's gone for the Judge. Guardian there for Aspas. If you weren't paying attention, now you need to. This game has suddenly gotten terrifying loud. Very much on the verge of being broken here. This could be 11 if it goes the way it traditionally should. This buy very much overwhelms Louds. But can they kindle something as Aspas? Nhưng mà theo một diễn biến đẹp hơn thì trận này mà kết thúc với 2-0 thì chúng ta sẽ kịp xem một map ở trận sau. Nên là thế nào cũng được. Moment. That's gonna be less noted. Sống thế lồn nào được nhỉ? Ô. Làm gì có ai trách chém nó. Open deep chứ còn gì nữa, chém nó. Chém. Open deep. Chờ thêm người anh em ạ. Ôi giời ơi. I can't believe it. It's the Soulcaster 2023 moment. That is. I don't want to look at the screen. Yeah. Can we have a? I mean, we have a timeout? You can see Sadak just shaking his head and laughing. Không phải đâu anh em ạ, đừng chửi. Phát nó làm đúng rồi anh em. Nó làm đúng rồi. Phát đấy không có một cái gì sai trong phát đấy cả. Không có một cái gì sai trong phát đấy cả. Cái sai của nó ấy là nó bắn trượt thôi. Chứ còn ấy, nó không có gì sai trong phát đấy cả. Eco round ấy, bạn có giết mạng đấy bạn cũng đéo thắng được. Nên là ấy, bạn phải chờ đến lúc nào mà có thêm người rồi bạn bắn hết thôi. Đây là cách duy nhất để nó thắng round này rồi. Thầy đúng, rõ ràng em. Làm thầy không bao giờ sai. We say this about Soulcast as well. You say it about players who are quite emotional, who can get a little caught up in those feelings. Like it's gonna be rough. Now, luckily, hơi quê thật, nhưng mà nó làm đúng rồi. Nhưng mà nói thật là mình ấy, phát đấy ấy, nếu mà là mình phát đấy thì mình chém luôn, đéo nhiều. Mình làm sai rồi thì mình chém luôn.
Tại vì chờ quá lâu rồi anh em ạ. Không phải đâu. Cái vấn đề ấy là chờ nó quá lâu rồi. Phát này không nên chờ lâu quá, tại vì lâu quá ấy mà chúng nó bách lại thì kiểu gì nó chẳng phải quay lưng lại đúng không? Nên là ấy, cái việc chờ lâu quá nó cũng mạo hiểm lắm. Mình nghĩ là chỉ cần chờ tầm 5-10 giây thôi, đừng chờ lâu quá. Chờ lâu quá kiểu gì nó chẳng phải quay lại, làm gì có chuyện nó ngồi im một chỗ ấy, nó nhìn thẳng vào đằng trước nó không quay lại đúng không? Chém không thêm tiền. Okay, Les is now worried he's going to be noting Yeah. down and see the play. The combination between him and Com is just unthinkable. Jorgamo. If you put, you lose your house for sure. There's no way you're getting away with that. Aspas has fallen though. The support system's not there. It's just Les on the side. He's down so low. Boostio accepting a little bit of damage to have a little look towards C. Yeah, like 10-30. It's a little overheat there, but they won out on the site, so they should be able to get the plant down. And Demon One, it's easy No, for him. GG. Sadek's so unaware of the possibility that he could be still standing. Maybe it ought to 2-e's, and this is 12. Mike, I feel like I'm living in just a different reality here. Demon One waiting and greets him with a smile. EG have made it to 12. Cụ đi chân lạnh toát luôn. Easy against Loud. They're making it look like Nhưng mà cảm giác ấy. Nhưng mà cảm giác mấy thằng lao này ấy. Cảm giác mấy thằng lao này nó cứ kiểu lạ lạ nào ấy. Không, mình nói thật kiểu trông nó cứ lạ lạ nào ấy. Mình nghĩ là kiểu cái này mình cũng không phải đâu, cái này mình hay nói mọi người rồi, kiểu cái việc mà kiểu bắn trận đầu tiên trong giải ấy nó cũng khá là gọi là nó chưa vào form ấy. Nên là nó có thể kiểu phong độ chưa tốt ấy. Mafia gì súng trăng. Mình không nghĩ thế đâu. Nhưng mà kiểu trông chúng nó chơi game nó cũng tưng tửng ấy, kiểu nó cũng thoải mái mà. Ui! Nhưng mà không phải, tất nhiên rồi, không thể phủ nhận được là EG bắn hay. EG bắn hay vãi lồn luôn, nhất là thằng Jorgemo à, đọc kiểu gì anh em, mình không biết đọc. Nó bắn vãi lồn. Còn mấy thằng như kiểu Cong Anh Ngo này hay là kiểu tuy các thứ hôm nay mình đánh giá bắn chưa kinh lắm. GG. Let's go. Vô địch VCT Bắc Mỹ đã nằm xuống. EDG? No, Liquid win bro, trust. Yeah, Liquid win. Wow. Thằng kia nó vừa rủ mình nhét cái nhà vào Edward Gaming anh em ạ. Sắp thành homeless con mẹ rồi, sắp thành vô gia cư con mẹ rồi. Bán pick sẽ như nào nhỉ? Mình nghĩ là Liquid thắng. Mình nghĩ là Liquid 2-0. Ngô Công Anh. Em Huy check hộ cái rate Liquid 2-0 nhỉ? Nãy vừa gọi bữa trưa hết 25 đô, mình phải gỡ lại cái nhỉ? Please do not trust me Ben. Vừa với map 1 vừa thanh mà em Bilo. Thằng Cang bắn ọp vừa láo lại còn vừa dính. Có những cái anh em nghe này, có bao nhiêu bài học rồi. Ngày xưa chúng ta có ai bắn láo ạ? Ngày xưa chúng ta có Forsaken bắn láo ạ. Xong sao ạ? Chỉ có thua thôi. Về lâu về dài thì sao ạ? Chỉ có thua thôi.
Ngủ dậy mẹ mày ngủ dậy sớm hôm phát mất 25 đô. Anh Công Anh mở trang bet khơi khơi vậy Riot nó có sờ không? Trang web bet nào? Ủa? Web bet nào? Ở đây chỉ có nhà cái Công Anh 88 thôi chứ còn không có web bet nào đây các bạn ơi. Đây là trang vlr.gg nha anh em. Mọi thông tin về giải đấu anh em nhìn thấy không? Anh em nhìn thấy bên trái đây không? Mọi thông tin về giải đấu anh em có thể tìm ở đây ha. Tất cả các trận đấu này như kiểu anh em muốn biết về Ascension đúng không? Đây kéo xuống dưới này anh em sẽ thấy này, 12 ngày nữa Cercia với Team One, Now với cả Fancy đấy. Tất cả mọi thứ anh em ở đây sẽ có hết đây, anh em cứ việc vào đây mà tìm thôi. Bảng này dự đoán là Cercia đi, Cercia vào, Now vào, Fancy vào. Bảng này dự đoán là Cút, Bleed Cút. Anh em nhìn thấy không? Ấn vào playoff này, anh em nhìn thấy không? Champion Tour Pacific 2024 2025. Oh shit. À. Trust GMJJ không trust được MKG ơi, cả MKG 10k qua MB anh em. Có anh em nào biết ở Sài Gòn biết chỗ làm visa Hàn Quốc nhanh nhanh không anh em nhỉ? Đang định kiểu sau Ascension có một chuyến du lịch Hàn Quốc nghỉ ngơi. Anh em nào biết chỗ làm visa không nhỉ? Cho xin ít thông tin nữa. Share tí. Để tí anh hỏi mẹ cho uẩy được luôn Sumo ơi. Yêu luôn ạ. Visa đi bằng container được không anh? Vãi lộn, đi đây nóng lắm, không đi được. Đi bằng máy bay nằm ngủ cho sướng. Tại lần trước mình đi Hàn á, đi với cả mẹ thì kiểu mấy cái thủ tục mẹ làm hết á, nên là kiểu chỉ cần đưa hộ chiếu cho mẹ là được á. Nhưng mà lần này tự làm thì không biết. Được anh Sumo ơi, em chỉ cần nhanh nhanh ạ. Tại vì kiểu bọn em tầm ngày 13 đến 14 em về Sài Gòn và em định đi ngày kiểu 23 24 tháng 7 á. Em định đi lúc đấy mà sợ về làm nó lại không kịp á. Nên em định đi làm nhanh. Thank you anh Sumo. Uầy, anh em nhìn nhá. Anh em nhìn này. Nói một lần kết quả này. Trận đầu tiên 0-2 thì trận sau bao nhiêu ạ? Trận sau 2-0. Cứ thế mà làm nhá. Kịch bản đã lên rồi, anh em chỉ cần theo thế thôi. Căng 2-1 CF nha anh, không được. Không thể nào mà mẹ căng 2-1 CF được.
Nhưng mà anh Sumo ơi, em về Sài Gòn anh. Em có làm được ở trong từ Sài Gòn không anh, hay em phải bay ra Hà Nội à? Ok anh, em vừa tắt tay về EDG, anh nói xong em thấy yên tâm hẳn. Trời ơi. Cái dại là cái dại đấy em ạ. Tuổi trẻ đấy, tuổi trẻ không biết lắng nghe đấy. 8 giờ tối nay truy kích hả thầy? 8 rưỡi tối nay truy kích PC nha anh em. Ok anh Sumo ơi, tuyệt vời luôn. Rồi, em giống Call of Duty thì phải. Bạn em bằng cái ADS nhiều. Để xem lần buổi đầu tiên được livestream xem cang cang bắn. Mình order 2 hộp miến Hàn Quốc. Mình định để 1 hộp ăn buổi trưa, 1 hộp ăn buổi tối. Ăn xong 1 hộp đói vãi luôn ạ. Nên ăn con mẹ nốt hộp còn lại ông ta. Các bạn nào vừa đối cho mình 10k qua MB Bank nghe. Anh thấy sao về cang cang? Lô này bạn ngắm dính mà, dính tép. Dùng iOS đăng ký hội viên cho anh Công Anh kiểu gì bây giờ? Bạn phải lấy liên kết với cả cái iCloud hay Apple ID Apple cái gì ý. Hộp bé mà, hộp ấy bé vãi luôn. Nhưng mà giờ mình đang muốn giảm cân, nếu muốn ăn nhiều khổ thế cơ. Kìa, có bạn bảo kìa, vào bằng web rồi chọn chế độ cho desktop là được. 1 hộp đấy giá bao nhiêu á? Mình mua 2 hộp này là hết 14 đô, 1 cốc cà phê 4 đô rưỡi nữa là 18 đô rưỡi, thêm 7 đô tiền ship nữa. 25 đô rưỡi. Ảo ảo vãi luôn. Rồi, xong lấy tiếp ăn vậy. Đợi tí anh em ơi. Một đô sinh là rơi vào tầm 17.500. Thở dữ dậy. Mình bị thế mà. Từ bé mình đã thế rồi. Từ bé mình không chạy được, kiểu mình không chạy được quá 5 phút này. Đi bộ thì được nhưng mà mình không chạy được quá 5 phút. Cảm giác như kiểu mỗi lần như thế mình không thở được. Có mỡ bụng không á? Tất nhiên là có rồi. Đi khám phổi chưa?
Mình có xem mấy cái mày chứ mà kiểu ấy, mình hoạt động được, mình bảo nhá, mình hoạt động được, mình gọi là cái gì cũng được, nhưng mà kiểu mình không thể nào mà chạy được ấy. Kiểu vậy. Đéo bích. Như kiểu vận động, như kiểu bê đồ, bê đùng các thứ thoải mái, nhưng mà kiểu cứ chạy là không được à. Một ngày anh Công Anh ăn tầm 50 đô, vãi lồn. Test video nhịn thở đi thầy á. Cái test video nhịn thở đấy mình nhịn thở hết luôn mà. Mình nhịn được hết luôn mà. Mấy cái test mà rơi vào tầm 1 phút rưỡi, 2 phút là mình nín thở được. Đeo phải 1 phút rưỡi, 2 phút nghe này hơi căng. Nói chung là mấy cái clip test thở nhịn thở mình nín thở hết. Mình nghĩ là do mình ít chạy à. Ai lồn ạ. Ấy nhưng mà khi mà anh em hoạt động ấy, mình hỏi một câu nhá. Ví dụ ấy, như kiểu anh em lúc vận động ấy, anh em chạy bộ, anh em tập gym các thứ ấy, anh em hít vào, anh em thở ra bằng gì? Anh em thở ra bằng mũi, anh thở bằng mồm. Mình đọc nhá. Có người thì bảo thở bằng mũi, có người thì bảo thở bằng mồm. Mình đéo hiểu mình phải tin cái gì luôn. Đấy, địt vào lát đầu mồm với mũi à. Đấy. Không phải đâu, mình thấy mà nếu mà thở cả hai ấy, thấy bảo là nếu mà thở không không đúng cách là cũng dễ mệt hơn mà. Hít bằng mũi, thở ở mồm, ok. Mẹ mày các ông cứ địt mẹ mày tính đến chuyện lương lậu của tôi làm gì? Tôi bảo rồi, 1 tháng Blitz hỗ trợ tất cả thành viên 600 đô tiền ăn. Ăn sao thì kệ mẹ chúng mày. Hôm nào lười, nếu mà kiểu á, hôm nào mình không lười ấy, hay mình không phải làm gì thì mình sẽ đi ra siêu thị mua đồ kiểu ấy. Nhưng mà nếu mà order này không chết tiền à. Cảm ơn Gia Bách với 6.000 qua Momo nghe. Ông ngồi đằng sau lại vậy anh. Ngồi đằng sau ở Derion đây mày. Một ngày 600 đô Cường tiền đã ăn. rescan 10.000 đồng. Nó 3 cách thở ấy anh, thở sao cũng được miễn đúng quy tắc, dùng lực thì thở, ca dùng thì hít. Cảm ơn Cường nghe. Anh em nghĩ một ngày 600 đô tiền ăn là đủ à? Anh em nhầm rồi anh em ạ. Nếu như mình đang ở giữa cái Singapore ấy thì ok, nó nhiều đồ ăn, tiền ship các thứ ấy, nó sẽ là đủ. Nhưng mà mình đang ở địt mẹ mày gọi là vùng ngoại ô của Singapore anh em ạ. Thế là tiền ship lúc nào nó cũng rơi vào tầm 7 đô cho một lần ship. Ít nhất là 7 đô, nhiều thì là 8 9 đô. Chỉ riêng tiền ship thôi 1 tháng nó hết mẹ mày 300 đô rồi. Không, bên này không có tiền tip.
sao không làm cái Uber Dashpass để free ship anh? Cái Grab của anh nó bị khóa thẻ. Anh không biết vì sao nhưng mà cái Grab của anh ấy, chúng nó kiểu Grab nó khóa con mẹ cái giao dịch bằng thẻ của anh ấy. Anh chỉ được trả tiền mặt ở trên Grab thôi, nên không đăng ký được mấy cái đấy. Có bếp mà. Nhưng mà cái này mình nói một lần rồi, tiền nấu ăn nó cũng không rẻ hơn tiền nó không rẻ hơn tiền mua đồ ăn là mấy đâu. Chẳng qua bên mình ấy, bên chỗ mình đây nó đắt là đắt tiền ship thôi. Chứ còn tiền nấu ăn với tiền order đồ ăn nó như nhau mà, mình nói thật, như nhau rồi. Juicy 16 tuổi. Thế sao không rủ mấy anh em trong team đặt chung anh? Bình thường bọn mình vẫn đặt chung mà. Như kiểu là bọn bữa tối ấy, bọn mình hay đặt chung bữa tối ấy. Còn bữa sáng thì kiểu bữa sáng thì mỗi người dậy 1 giờ ấy. Như kiểu hôm nay mình lại dậy sớm này. Đéo order trước thì đói. Còn chúng nó chưa dậy. Kiểu vậy. Có bữa tối ở cùng nhau thì lấy được với nhau. Hello CS. Sai S. Sáng làm cái bánh mì anh ơi. Mình đang request để bên Blitz mua cái máy làm toast á. Sáng dậy ăn bánh mì bơ đường ăn cho nó dễ. Mình bị nghiện món đấy vãi lồn. JH out hẳn team rồi. Juicy bằng tụi em thật anh, Công Anh. Nếu em 16 thì đúng, nó 16 tuổi mà. Juicy nó cao tầm mét 81, 82 gì đấy. Đi mẹ mày 16 tuổi cao mét 81, 82, đi giày size 45, đĩ con mẹ mà như con voi vậy. Như con voi ấy, đi con mẹ mà mày. Anh em biết cái câu mà kiểu ăn thùng uống vại không? Đúng nghĩa luôn đấy. Nó ăn khỏe vãi lồn ấy. TikTok được 8.400 follower rồi, sắp được 10.000 rồi. Nà. Hello em Quân. Mình đi giày size bao nhiêu nhỉ? Mình đi giày size 42 rưỡi 43 thì phải. Nếu mà đi mấy cái đôi kiểu hẹp cổ thì sẽ là 43.
Đi ở mấy cái đôi kiểu cao cổ ấy sẽ rơi tầm 43, còn đi mấy đôi kiểu thấp cổ ấy, sẽ, lâu thì sẽ rơi tầm 42,5. Thầy làm content mở night market dùng viewer đi thầy. Thôi bạn ạ, mình mà mở night market cho mọi người thì mọi người sẽ đéo bao giờ có cái gì đâu. Hot tiktoker công ngô. Ôi, ở đây nhầm người hay sao ấy? Anh biết có hot tiktoker khác cơ. Anh nghĩ là kiểu bên Riot ấy, người ta không cần cho night market vào nick anh đâu mà. Không cần đâu. Tại vì cũng chả bao có cái đéo gì mà, nên không cần đâu, tốn thời gian. Sao lag thế hay do mạng em nhỉ? Mọi người có ai bị lag không? Địt con mẹ mà anh ăn cơm em Zuru ơi. Istanbul of all places. But as you can see, the result down there, Team Liquid versus EDG, 2-0 Kukuka. Yeah. These are two different teams now, without a doubt, though. Yeah, exactly. I mean, there's the same amount of that liquid in this one as Cang Cang ấy là 18 tuổi. Ở Trung Quốc là phải 18 tuổi mới được chơi game hay sao ấy? Quên mất không dùng lấy nước lọc. Anh Công Anh ngồi ghế công thái học chưa nhỉ? Không biết có khác gì về ghế gaming không? Mình nghĩ bây giờ ấy, nếu mà bạn mua ghế, bạn nên mua ghế công thái học. Công thái học ngồi còn sướng hơn, mình nói thật. Prime AC còn 400k đáng mua không anh? Đáng em ơi, đáng. Huấn luyện viên của Liquid với cả huấn luyện viên của Navi là anh em sinh đôi. Thế là Trần Thái học. Sheriff River 200k có nên mua không anh? Ê, cái này đáng luôn. Bạn không biết là mình có quả A 5 viên 5 mặt với khẩu đấy à? Đáng. Khẩu ấy bán dính vãi lồn luôn. Nhưng mà chẳng qua bây giờ là có nhiều sự lựa chọn hơn thôi. Ít có vẻ đau lưng nhở.
có hôm nào mà kiểu chơi đêm nhiều đi đau lưng quá, Snowfall Judge ạ. Thôi vứt mẹ đi em cho luôn. Ouch. Mê cái ghế anh Công Anh ngồi á, sang lấy đi em. Sang B về đi. Anh cho ai sang B về. Em mua khẩu ọp băng xong nó đóng băng tới lúc em chết mỗi round luôn. Chơi game không cần bắn à, tiết kiệm đạn à? Ngô Công Anh. WTF vừa về thấy lao không? 2. TL vs EDG sao anh chứ này master bịp quá. Cả nghĩa anh em. Trận này là 2-0 cho Liquid em nhá. Anh có ông chú làm một shot bảo thế. Trận này là trận chiếu lại. Trận này kết quả tất cả trước rồi. 2-0 cho Liquid. Map 1 là Fracture, map 2 là Pearl. Ông chú anh mới bảo không? Vụ này gần nhà tôi. Cũng gần nhà Janet à? Ngay gần nhà luôn. Chuẩn nhá. Kịch bản lên rồi đấy. Đi lấy nước lọc cái. Want to know what's even more meant? Bắn đi, 1 giờ 22 rồi, sắp đến giờ tập team rồi, bắn đi. Tóc anh giờ đỡ rồi mà. Phải lúc mới cắt cơ nó mới ngủ. Ngô Công Anh. Anh danh ra đờ nào về thang nhóc cây cây a. Cảm ơn Jay nha. Căng á. Chung là mình đánh giá là bắn ngắm thì dính, bắn mấy khẩu khác thì cũng chưa là tốt lắm. Cảm giác như kiểu là Smoggy nó sẽ là một duelist toàn diện hơn, đại loại vậy. Nobody tên quen như trước bắn cho tay Lucet phải không Công Anh? Không, ngày xưa bắn cho tay Lucet đấy là Somebody, còn Nobody này là khác.
Chơi game ở Trung Quốc phải sướng nhờ. Mày champion 3 slot luôn. Giải này thì được 2 slot miễn phí, thích nhờ. Hả? Good morning bro. Fan girl đông nữ Anh. Trời ơi, fan girl Trung Quốc sướng gì đâu anh em. Con gái Trung Quốc có xinh mà con gái Việt Nam đâu. Là rõ. Lúc nào mà người yêu mình chả là tuyệt vời nhất. Ấy da. Đau lưng nhở. Con mẹ. Hôm qua vừa đỡ xong lại đau ạ. Không phải nhưng mà kiểu cái style con gái chung nó không phải gu của mình ấy, chắc vậy. Anh em nào mà thích xương sẩu thì chắc là sẽ thích. Đại khái vậy. Mình nhìn con gái mà kiểu gầy quá hay nhiều xương quá mình cứ không thích. Xương là chỉ đi đinh lẩu thôi anh em ạ. CF GMJJ. Ngô Công Anh. Gầy mặc đồ đẹp thôi anh em, chứ có da thịt vẫn là nhất. Confirm cho anh em FA luôn. Cảm giác gầy ấy. Mấy cái người mẫu kiểu đi sàn catwalk ấy hay gầy nhưng mà nó không phải. Chết mùi gái là như nào?
Tự vả mặt em cho luôn. Tự vả mồm ngay, tội bốc phét. Lẹ lên 1,5 rồi cạnh. EDG ban Ascent, Liquid ban Pearl. EDG pick Haven, Liquid pick Fracture. Split luôn mà. Cù lao thua không hại anh, chính xác. Ông chú về bịp rồi. Liquid ban Fracture luôn mà, đỡ. Decider Lotus. Vãi lồn giờ mới đi lên sân khấu á. Oh my god. Trông thằng Smoggy này trầm lặng vãi lồn, trầm tính vãi lồn. Nhưng mà đồng đội thì lại tăng động. Cái lồn vậy. Lại con gấu trúc. Đâu hiểu. Mấy anh có thể vào bắn sớm sớm tí được không ạ? Em muốn xem. Trông mấy thằng này trông giống là trông mấy thằng LGG này trông giống kiểu đi mẹ mày một hội bạn bè hơn là một team game thủ. Nhưng mà ấy, mình không biết nhá, hay không đánh giá gì hết. Nhưng mà cảm giác ấy, mấy thằng này ấy, mấy thằng như kiểu Nats này hay là kiểu Aspat ấy, chúng nó mới kiểu 19-20 tuổi ấy. Chúng nó cầm gấu bông theo các thứ còn đỡ. Trông có những cái thằng như kiểu là dubstep 33 tuổi, 32 tuổi đầu rồi, địt con mẹ lên sân khấu cầm con gấu bông đi lên ạ. Mình trông nó cứ kiểu địt mẹ mày trông kiểu nó cứ dị dị kiểu lồn gì đéo hiểu. Địt con mẹ mày 32 tuổi đầu đi đâu cầm theo gấu bông ạ. The fuck? Baby boy à? Nats là 20 tuổi thì phải. Aspat là 19. Cầm tí cho hút fan girl anh. Đã lồn. Để chi? Để chi? Jumpy. Fan girl là việc bạn bắn hay các thứ chứ còn fan girl ở việc bạn cầm cầu bông lên đâu. Bạn cứ bắn hay thì auto nhiều fan. Vậy thôi.
Nhưng mà nhìn mẹ mày lại giống anh Bâu nói ấy. Mẹ mày đẹp trai, rap chán nhưng vẫn nổi tiếng. Trời ơi, bạn đây. Cảm ơn Nguyễn Minh Quang với 50k qua MP Bank nghìn. Hôm nào làm gaming house tour được không anh? Nói chung là cái nhà này bọn anh cũng kiểu không thích public á, nên là bọn anh chắc không làm cái đấy được. Công anh nhiều fan hơn nên biết, ai biết gì đâu. Mình chỉ nhiều anti thôi, chứ không có fan. Chúng nó có một cái phòng để warm up trước rồi á, nên là thế lên sân khấu thường sẽ không được warm up. Lên sân khấu thường là sẽ bắn sớm để đỡ bị chậm lịch. Mấy giờ mình tập team nữa? Chính xác là 25 phút nữa bạn ạ. Một K2 view ở đây á, 1K2 view ở đây nhá. Bây giờ đây đang có 1286 người xem. Mình nghĩ ở đây chỉ có 86 là fan thôi, còn đâu 1200 là anti ấy. Was in the grand final, so right, and now here again. Let's get this one started. Pistol round for map number 1 here on Haven. It's important that EDG 86 ông nào là fan thì không biết. of course, we have to talk about this guy. Xin nhận chức hội trưởng hội anti à? Loves to op. Unfortunately, loans in this game to earn the money. Ăn sắp là không được chat domino ạ. Anti. Chính vì là anti nên mới phải sắp ấy thì mới chat được chứ. Howdong using that smoke twice in the same place there just to deny short information. Safe loves playing in those kind of spots, but Team Liquid have gambled that it's going to be a B hit. Now as the drone comes down over towards A, you see. Dạ, Indiana đấy à? Người xem thầm lặng à? 1-0 cho CF. Flash through. Enough Liquid players though onto the side that. Yeah, they bailed. I mean, that was a stun recon combo, and Team Liquid were able to just fend it off in terms of sheer bodies. EG though leaving nobody in this spot. Anti đầu tư hẳn hội viên 13 tháng luôn. Have people go back in this direction, but the spike looks like it's heading rapidly over towards C. Nobody now becomes alert. So many contact players. I mean, nobody's just lurking his way up there. That's the Sova spotted, honestly. That's going to keep. Đánh C chống vẫn thắng được, 45 vẫn thắng được. Rotate hay này. Tìm lửa, tìm quả lửa, đéo tìm được. Điểm chưa? Vãi lồn à. Đỡ. Mình có cảm giác như kiểu 1-0 EDG nhở. Ôi xong rồi, trông giống suy vãi lồn ạ. Bùm, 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 bùm. Become a bit of a problem now. Team Liquid need to get a move on and need to land these shots here. Cross stop lined up and with the pistols. Chính xác. Cán Phạm Bá Thành với 10k con MoMo nghe. Em đang dùng màn LG 165Hz 2K thì có nên đổi sang mấy con 240Hz Full HD không anh? Anh nghĩ là có. Mua Classic MG là tỷ sao? Vì nó sẽ mua được hai smoke và mua được giáp, tránh mấy cái việc bị một shot vào đầu của Ghost, với cả là có hai smoke để tồn tại trong side nhiều hơn. Không phải đâu, cái kẹp đấy đẹp quá mà. Bỏ C là đúng, 5v4 bỏ C retake là đúng. Nhưng chẳng qua là nó kẹp đẹp quá rồi. EDG nó kẹp đẹp quá. Đẹp vãi lồn luôn vào đấy. Tức là anh em hiểu nha, team mình cùng có đồ đúng không? Địch bridge của địch dùng stun thì mình dùng stun,
Bridge bên bạn dùng aftershock, mình dùng aftershock. Bridge bên địch flash, mình flash, cứ liên tục trả lại thế thôi. Step themselves towards A lobby. They're just willing to play it slow at the beginning, and now they're going to be droning again. Look at how far back that is. All the way close to the corner. Will it clear anybody? It does get the tag on to save. He has to back away. Needs a flash as well to just get around the corner. While all this is happening, the rest of Team Liquid also going for a bit of exploration, seeing if they can catch one of those cheeky kills, but in the grand finals and all throughout playoffs, actually, these were some of the most dangerous rounds for Team Liquid. Ông lồn này chỉ có round 1 là cầm round 1 với cả round 13 là cầm gỗ lục. Còn tất cả những round sau sẽ là cầm Marshall và Op. Sailing for EDG. This I think chết 4 mạng. Will be a good way boom, boom. Kind of starting out utterly flawlessly. Cong Anh also getting 4 kills there, 800 extra credits that he'll be very happy to put into the operator fund. It's 2 away from the knives as well. Yeah. I mean, all of this helps their flow massively. And I'm wondering if at some point here Team Liquid try to up the pace. We saw them go for A lobby. Cong này giết người xong kiểu hết round rồi. Sao? Nhào. Lúc lồn cũng thế. I think that's because they're anticipating Safe and Soulcast being pushed up like that over towards A lobby. They're just gonna get flushed. Thế luôn. Mặt nó giống vãi lồn đi. All right, good start and a slow tempo to begin. Nhưng mà vui mà, đi bắn giải này vui mà. Nói chung là trong lúc bắn giải ấy, thì gáy gùng thoải mái, đừng có chửi bố chửi mẹ người ta là được. Còn nó gáy gùng thoải mái à, đấy là điều hiển nhiên mà, ai cũng thế thôi. Nó là cái gì? Nó là cái tăng tinh thần cho mình và là gọi là sao cho đồng đội mình nữa. Nó là cái hiểu được. Có mấy ông như vậy mấy hai người, không ai cũng thế đâu em ạ. Ai cũng vậy thôi. Chơi game nó phải thế, thi đấu nó phải thế. To play with him though, and here we go. Smoggy holding some util, just a corner check, shoulder check. There it is. Kill. Ui đến đấy. Get out of there. Dug himself into a bit of a hole. But look, EDG not accelerating, and Liquid not over rotating either. Though Yampy does. Thế có được gáy tuổi lồn không ạ? Có em, bắn VCT Việt Nam em gáy tuổi lồn có 1 sẹo. 2 sẹo là đi. Pistol round here, no? Yeah, he's all the way up. He has a cage as well if you wanted to block off that sightline angle from where the turret is, but guiding light out from Soulcast does not see anything A long whatsoever. So now they read it. You see Redgar sprinting his way over to C. What does the timing look like? 1 sẹo là thẻ vàng em. 2 sẹo là thẻ đỏ luôn. I mean, yeah, they do get themselves into the site. What's the attempt and what's the call from Liquid? Players are only just starting to get into position. Do they want to try and flood in? Plants down. Too much to offset it. Cong. So looking that one down. It's a flash play. Lovely angle on that one. Doesn't actually det it though. Just forces a couple of these lines and the angles here. Soulcast with the right resetting. Chichu though cleaned up. Dạo này Soulcast bắn cũng có vẻ hay. That situation. Tight with the Vandal manages to pick up 2. Nói chung là luật đấy. Nói chung là luật nhá, theo luật mình biết ý thì không được chỉ tay vào địch, không được chỉ tay vào sang bên địch ấy, hiểu không? Anh em hiểu không? Không được chỉ tay vào người ta này, không được chửi người ta, không được chửi phắc phủng này nọ này. Cái gì nhở? Còn gì nữa nhở? Đại khái là như thế. Như kiểu cái quả của thằng Cong ấy, nó là cái kiểu cái quả giơ ọp của nó ấy. Cái kiểu cái quả giơ tay ọp vào bọn T1 ấy là không được luôn á. Nhưng mà mình nghĩ là ấy là trận đấu đang hấp dẫn đấy. Nên là người ta cũng không nói gì rồi. Chứ cái đấy là không được. Chửi tiếng Tây Ban Nha các thứ được không anh? Người ta không hiểu được em, nhưng hiểu thì đi. Anh không nghĩ là có wording đâu. Tại vì team Trung Quốc nữa em ạ. Mà mày cái quyền lực nó hơi to nữa. Nên anh nghĩ là không sao đâu. Pump with the util. Trying to buy a bit of that space, but we're down to the minute mark. This looks way more committed though from EDG. They don't have any lurks on the other side of the map. Flash into the corner, listening for footsteps just in case they are still there. May have heard one player move. Here's the dog being used now. Bit of re-clearance. Soulcast also has Seekers, but here we go. Go button is pressed. That's a fault line. Paranoia, flash, and the dash is actually quite excellent inside the smoke. Cong, he's still safe, but he haven't cleared short. There we go. Soulcast is finished, but still players, they maintain the grasp. Defensive play, just crossfire. Yampy really just turning up here.
30 seconds left. Choo. Last one standing. Players to try and muscle his way through. Safe, really putting a stop to it. Another big performance from those two old guard Liquid players. It's Yampy this time that steps up. Wow, gorgeous spray trap. Không, nhưng mà Jumpy bắn kinh thật. I think just staying inside his cloudburst for a little too long then. Kiểu Jumpy bắt đầu quen với cái game rồi ấy, nó bắn kinh thật. Chịu em Linh ơi, anh chưa nói mấy câu đấy bao giờ nên anh chưa biết có bị xử không. From champs last time they played. So, in some sense, a revenge match, but I don't think that'll really be what's on Edward Gaming's mind here. It's just about how far you can go in the tournament at this point. Absolutely. Achieving that first win, making the top 8, those were the goals that they set themselves out to get with this tournament. At this point now, how far can they go? Haldong was talking about, you know, the potential of revenge against Liquid after being eliminated. But these are new teams. Shock darts close. Oh no! Here's the dash though, over the top. Xong. 1-0. Cho một mạng cho KK. They look very prepared for the areas that Team Liquid are going to be fighting. This time though, shutting down a bit of a garage pivot. Players trying to work their way through. Nat chết. Back and definitely aware of it. Nats tried to again adjust that movement backwards and forwards. And wow, while Red Guy was. Mẹ mày nát pick vào đấy phí thế. The site, and now he is a nuisance. Look at this guy, all the way towards the back, forcing out the seat. Oh, the team flash timing with the flash. He was flashed up safe. He's alone here. Has the dash, the updraft, the shorty claims the kill. Can he get the form? It's shut down. Nobody pushed up to help it out. Phải nát lỗi quá. Nát không nên pick phần đấy. Muốn pick thì mình nghĩ là nên gọi đồng đội về pick đẹp hơn là pick phát đấy. Jumpy phát đấy cũng bị lộ vị trí rồi, nên là nó biết rồi. Đánh giá phát vừa rồi là Liquid hơi rời rạc. Phát đấy đáng lẽ Red Card nên bỏ sai, quay lại giúp đồng đội nhiều hơn là đứng ở C đấy. Tại vì địch cũng chưa vào Gara mà, đứng ở đấy cũng chẳng có tác dụng gì. Về giúp đồng đội sẽ đẹp hơn. Nhưng mà tiết tấu nó cũng nhanh ấy. Mình nhìn thì dễ, tiết tấu nó cũng nhanh. Chứ mà mấy cái tình huống đấy nó quyết định trong vòng một vài giây thôi. So everybody in EDG ready to punish that, and Safe decides to back up without even firing a shot. Here's that same kind of drone being used. I wonder if Liquid try and find timings to push up after they hear this one. I mean, there's a stun being held right now. Yampy decides not to use it. It's been quite an interesting game so far, just in terms of the timings they're taken. I mean, it's been slowed down frequently, but you see those bursts of explosive play. Deep smoke all the way down, trying to fake like Kang does have his presence there. They're heading into the op though, and they have no drone. Yeah, it's used very early. I think. Oh, Safe's not watching. Smoggy's flashes, isn't it? That's going to have to push him off this angle. Except he's not even there. He's not even on the long angle. 30 seconds left. Here we go. Right up close. And Smoggy survives on 1 health, almost getting the collateral. Here's the Blade Storms. Hop over the top, Safe. Let's try and make quick work of this. Shunt this before they can even get into the site. Rolling Thunder collects all of them, corralled up. 12 seconds remaining. Not a chance in hell of trying to get themselves into this. When it's a TP onto B of all places. Haldong, aftershock in his face, 6 seconds left. He has the spike, needs to plant it just in time, but it can be denied. A peek, an attempt to try and again play for it. Fault lines all over the place, just absolute anarchy. But the attempt to just try and adjust the pivot. Liquid are finding their opportunities to hold on here. They're not getting baited too heavily into EDG's very slow play. They're so happy just to hold themselves and rely on Safe to deliver. This pick is good, and then Yampy immediately coming in and being able to deliver that Rolling Thunder stops anybody from pushing onto Safe. The 1-2 punches
EDG. Trong mấy cái áo team này có nhiều tài trợ thích quá. Máy thi đấu á, máy thi đấu xịn. GMJJ 8 năm thì CF cũng 94, đéo khác thì nhau luôn. Nhưng mà mình nghĩ là để mà thắng được game này ấy, nếu mà EDG muốn thắng được cái game này ấy, thì những player khác như kiểu là Hao Đông cái này hay các thứ Chichu hay là Smallhy các thứ bắn cũng phải kinh. Chứ còn mình không nghĩ là GMJJ sẽ có nhiều đất ở dưới game này đâu. That one. Where did you want me to continue it? Something. It's not here yet. Yeah. Is that what you wanted me to go with that? I'm not doing it. I'm not stooping to your lows. So this isn't again going to be a really slow round, right? Nói chung là Z bắn ngắm này thì sẽ là tự bắn vào chân mình thôi. Đây là cái điểm gọi là bất cập của con Z bắn ngắm ấy. Khi mà bắn ngắm như này ấy, thì nếu mà không tìm được first pick ấy, không có ai entry vào cả, lại phải vứt ngắm cho người khác, mất một người đổi mạng. Nó không phải là một cái tốt. This is one of the first times. Đưa ngắm cho ai nào? Ôi, Sokat đứng cho ai trông suy thế. Ôi, Sokat đứng cho ai trông suy đét mà. Tự mù. Ôi trời ơi. Thua luôn. Ôi trời ơi, flash tự mù ạ. Ôi trời ơi. Mình nghĩ là cút rồi. Shot still there over the top, trying to offset as well the crosshair placement. Haodong has really just, I mean, forced this one. But also what an incredible recovery from Soulcast. After a bit of a whiff flash, being able to pick up two while stunned has actually kept Liquid in this. That's his load up. CF cầm ngắm mạng khó thế. Yeah, on A-Long needs to make best of the moment. Close to the left. Didn't catch it, but no kills going either way, and he's still got the dash. Goes for it, lands that shot. And there's a couple more waiting for him. Smoke at the feet. How does he want to try and get into it? Smoke drop down, half onto the defuse. That's already in, but he's on 20 health. Gì đấy? Over the top with the shorty. Not the weapon. Nát ở trên đấy kia được rồi mà. Sao nhảy xuống nhỉ? Sao nát lại nhảy xuống nhỉ? These rounds are really bizarre. I mean, the first Thrifty, I feel like Cong Anh went crazy with it. And this time, it's a Team Liquid mistake down short to offer them that opportunity. And EDG are going to capitalize. Em dùng số bình thường anh Sumo để em. Hình em có Zalo của anh mà. Em vẫn dùng cái số đuôi 1918 anh Sumo. Safe takes the standard line down A long as Cong Anh goes and watches towards garage to start with, and then it's going to come back over here. Yeah, it's a bit more pushed up than standard. Yeah, this is aggressive. I mean, Safe, he is that guy. Something to prove, honestly, as well. There's a lot of people doubting this Team Liquid squad. Making excuses. Spots the barrel, sees the shoulder, takes the shot, dash into the wall. Still backs away, but Smoke, yeah, not dissipating. Give the clean angle, wants to re-aggress onto this. What a play by Safe. This is insane. I mean, he's just got back onto this angle perfectly. He's giving his team maximum information. Not that close though. Exploration into mid. The alarm bot dealt with. Nobody trying to hold this ground as well. And now he's worked himself into this lurking position. A cage. The lurking Sova. All over the place. Yeah, I mean, this is just adding so many different things into the mix. Trying to keep Team Liquid reeling, but player disadvantage now. A tap onto the plan. Haodong just trying to bait the utility, now actually choosing to stick it. And they've got themselves into that B post plant situation, a smoke. I love this. Nobody just holds for Haodong to plant, and then Haodong gives him a smoke to play even further. Here's the lockdown, and nobody does have the Hunter's Fury for it, but he's in a smoke, man. He can't play for this. He's going to try and take the fight well. Wiggles himself into that angle, jumping down, trying to double up. Nats covering it. So the lockdown was destroyed. This can play out close here. It's down to Chichu. Does have that angle on him, but he's not watching for the bottom of mid. That's Redgar spraying down. Damage done, but not enough to claim the two. And so, Josh, I gotta say, one of the most bizarre maps I feel like I've cast, and I can't really get a feel for the flow of this because it's just all over the place. Yeah, it's because EDG are playing so slowly and then using lurk timings in bizarre ways. I mean, that's one of the
the things that's actually good about EDG, and one of the reasons why I think they've got chances to win even against top teams, is that they just play the game very differently compared to what a lot of the regions are expecting. But you gotta say, the player that's actually winning this for Team Liquid, I feel, consistently is Safe. He's been able to get so much value with the operator, whether that be like one pick and falling off or just holding the line over towards A. They're giving him ultimate responsibility of holding C all on his own or A all on his own. And it gives the rest of Liquid all... Láp xa thế. Play like Safe as well. Phải luôn láp xa thế. Everybody's gassing up the whole Kang versus Safe matchup with the duelists. Safe is a player who's been... Mình á, 5 phút nữa mình tập team. Chắc xem nốt 1-2 round nữa mình đi. Yeah. He's been dominant. He's been hard carrying Liquid in a lot of the situations. Retake you would say the grand finals, which is their biggest win. But throughout the rest of the season, Safe was the guy. And he's supported Redguard to get into a very deep position over towards C, which again allows Team Liquid to stack over towards Retake A trông khó nhỉ? Có gì để retake đâu nhỉ? Có mỗi anti của Showcast à? Retake here off the Seekers. See what they decide to go for. Gosh, into the back spam from the Heaven location. I know the Yampi's up there. They do have access to the site. Anything to push this back. So it's going to be a set retake from Team Liquid. Redguard could have met up with the rest of his team using that Omen ult, and instead he's going on a very slow... Ok, Jumpy sẽ làm Aftershock retake. Showcast anti. Safe already jumping all the way down, close to the corner. Shishu captures Redguard when he was trying to make the... Mình không thấy có cái đồ gì ở retake ở cái round đấu này cả. Thà retake B, retake C nó còn dễ hơn là retake cái A này. Can't get him punished. Yeah, there's another round that's just a bit of a misread, I think, from Liquid. You know, the overall game plan from them is to have Safe providing them huge information so that they can make the right reads. And this time, just not quite. They thought the read was that EDG were going to back away from A and end towards B. That's why they moved Safe over there. They had 3 players around the... GMJJ nãy 8-3 giờ 8 đều mẹ ơi. Nó bắt thằng này kinh quá. Liquid nó cứ bắt thằng Z rồi mà. Nó bắt kỹ quá. Bit of a miscall there, I think, from Team Liquid, but that's also the first rifle round that EDG have won. So, how they're in the lead is a bit of a miracle. It is quite strange. But they've pulled out some crazy stuff when it was required of them. It's going against those expectations of going at this point. Xem nốt round đi ạ. There's an early util that was pumped into A lobby. Trailblazer is being used as well. Quite early on here by Soulcast. Thế phải gọi nó là gì em? Tên nó kìa? GMJJ kìa? Hay gọi nó là gì? Zimic à? Đây, sao? Buys enough time for Safe to also respond. Redguard playing up close, wants to take the fight as well, just pushes right past it. He's eager for it. Kang still in the action, still in the fight, but the Blade Storms just couldn't quite land it. The micro adjustment's not there. Thì các bạn cứ gọi là Kang thôi, còn tên in game của nó là GMJJ thì mình cứ gọi là GMJJ thôi. Có gì đâu. Đi thôi. Tạm biệt anh em.